Kết hợp những điều này, hắn đã sớm đoán được Hồ Tiêu sau khi trở lại tông môn, việc đầu tiên sẽ là nghĩ trăm phương ngàn kế đem bản thân bại lộ trước sự chú ý của tu sĩ Nguyên Anh cảnh trong môn, tìm kiếm phương pháp giải quyết sự khống chế. Việc hắn thăm dò Nguyên Anh tu sĩ của thế giới này, kỳ thực không phải là thăm dò thủ đoạn thần thông của đối phương, mà là thăm dò quá trình đối phương tu luyện thành Nguyên Anh. Tất cả những sắp đặt, kỳ thực đều là để tu sĩ Nguyên Anh cảnh của Thái Hạo Tông chú ý đến hắn, sau đó giữa song phương sinh ra liên quan, hắn có thể nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương. Mà đây cũng chính là điều khiến hắn nghi hoặc. Ký chủ bị Vân Hạo Thiên chú ý, song phương sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Vân Hạo Thiên tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Vân Hạo Thiên, nam, 2672 tuổi, người Ngu Quốc. Phần mở đầu trong thông tin về cuộc đời này liền lật đổ nhận thức mới được thiết lập không lâu của Tô Lăng, 2672 tuổi. Theo Tô Lăng thấy được, trong thông tin về cuộc đời của những tu sĩ Thanh Huyền môn kia, còn có 3 vị tu sĩ Kim Đan kỳ Hồ Tiêu, Vương Bình Khôn, Tiêu Di Nguyệt, trong thưởng thức của tất cả mọi người, tu sĩ Nguyên Anh cảnh có tuổi thọ 2000 tuổi. Trên đời này từ xưa đến nay chưa từng có tu sĩ Nguyên Anh cảnh nào vượt qua số tuổi này. Bởi vậy, số tuổi này đầu tiên có chút lật đổ nhận thức về tu tiên thưởng thức vừa mới hình thành không lâu của Tô Lăng. Thế nhưng, đây mới chỉ là bắt đầu. Thông tin về cuộc đời sau này của vị thái thượng trưởng lão này của Thái Hạo Tông càng thêm kinh người. Từ nhỏ gia cảnh ưu việt, Vân Hạo Thiên 10 tuổi bắt đầu tu tiên, 11 tuổi liền luyện khí nhập môn, 15 tuổi đã luyện khí viên mãn. 3 năm sau, 18 tuổi trúc cơ thành công, lại chuyên chú tu luyện hơn 10 năm, cuối cùng trước 30 tuổi trúc cơ viên mãn. 30 năm sau, nhập Hồng Trần luyện tâm, trải qua thế tục gột rửa, 59 tuổi đột phá kim đan. Hơn 180 năm sau, tung hoành thế gian, du lịch trong nước cùng hải ngoại, trải qua vô số trận chiến lớn nhỏ, 243 tuổi kim đan viên mãn. Nhưng, thời gian sau đó, một đường lãng phí thời gian tìm kiếm cơ hội đột phá không có kết quả, cuối cùng nuốt hận tọa hóa. Nhìn đến đây, Tô Lăng gần như muốn nghi ngờ năng lực bản thân Toàn Chi có sai lầm hay không. Tọa hóa, nếu Nguyên Anh của Thái Hạo Tông này tọa hóa, vậy vị vừa rồi là ai? Nhưng sau đó, hắn liền phát hiện năng lực bản thân Toàn Chi không hề phạm sai lầm, thông tin về cuộc đời của Nguyên Anh trưởng lão Vân Hạo Thiên của Thái Hạo Tông, đến đây vẫn chưa kết thúc. Sau khi tọa hóa, Vân Hạo Thiên tỉnh lại lần nữa, trở về thời thơ ấu khi mới bắt đầu tu tiên, tất cả bắt đầu lại từ đầu. Điều này lập tức khiến Vân Hạo Thiên ngây ngẩn cả người, sau một phen suy tư, hắn cho rằng sở dĩ có thể sống lại một đời, có lẽ có liên quan đến trụ quang luân có được ở kiếp trước, thứ trong truyền thuyết có thể dẫn người ngược dòng thời gian, trở lại quá khứ. Về sau, hắn lần nữa bước lên con đường tu hành, hắn vẫn là thiên tài đó, lại thêm ưu thế biết được xu thế tương lai, hắn đi tới cảnh giới kim đan viên mãn với thời gian nhanh hơn so với kiếp trước, chỉ tốn hơn 180 năm. Về sau, hắn lần nữa tìm kiếm cơ hội đột phá Nguyên Anh, vốn cho rằng lần này tuyệt đối thành công, nhưng kết quả, hơn 300 năm sau, hắn vẫn không thể tìm được cơ hội đột phá. Chưa thành Nguyên Anh, lần nữa nuốt hận tọa hóa, đợi đến khi tỉnh lại lần nữa, Vân Hạo Thiên lại một lần nữa trở về thời thơ ấu khi mới bắt đầu tu tiên. Nhìn đến đây, Tô Lăng triệt để ngồi không yên. Đoạn thông tin về cuộc đời này khiến Tô Lăng cảm thấy nghi hoặc. Vân Hạo Thiên, vị Nguyên Anh trưởng lão này của Thái Hạo Tông, lại là một người trọng sinh. Với lại, còn là người trọng sinh đã trải qua không chỉ một lần trọng sinh. Điều này thực sự có chút kinh hãi đến Tô Lăng. Bất quá, theo dõi tiếp, Tô Lăng ngạc nhiên phát hiện, Vân Hạo Thiên, vị Nguyên Anh trưởng lão này của Thái Hạo Tông, không bằng nói là người trọng sinh đã trải qua không chỉ một lần trọng sinh, chẳng bằng nói, đối phương đang trải qua một lần lại một lần tuần hoàn thời gian. Đối phương một lần lại một lần trở lại thời thơ ấu trước khi tu tiên, sau đó lại trải qua một lần lại một lần tu tiên, tu luyện tới kim đan kỳ viên mãn. Tiếp đó, bất luận quãng đời còn lại dài bao nhiêu, đều không tìm được cơ hội đột phá, cuối cùng sau khi nuốt hận tọa hóa, lại lần nữa tuần hoàn đến thời thơ ấu. Ngay từ đầu Tô Lăng còn cực kỳ kinh dị, nhưng theo dõi thấy Vân Hạo Thiên đã trải qua một lần lại một lần tuần hoàn, hắn cảm thấy loại tuần hoàn này thập phần tra tấn người. Bất quá rất nhanh, trong thông tin về cuộc đời của Vân Hạo Thiên, rốt cục cũng đến thời điểm phá vỡ tuần hoàn, đột phá Nguyên Anh. Lần thứ 5 trọng sinh, Vân Hạo Thiên đã có chút chết lặng, hắn vẫn bước lên con đường tu tiên này, nhưng hắn không còn cố gắng như trước, chỉ làm từng bước tu luyện. Mặc dù thiên phú của hắn khiến hắn tu luyện vẫn vượt qua tu sĩ bình thường, nhưng lần này, hắn gần 300 tuổi mới kim đan viên mãn, là lần chậm nhất trong 5 lần. Thế nhưng, lần này hắn lại gặp cơ hội đột phá mà hắn đau khổ truy tìm 4 lần nhân sinh, trọn vẹn hơn 2000 năm đều không tìm được. Đó là một người phi thường giống hắn, đồng dạng thiên tài, đồng dạng tu hành tốc độ rất nhanh, chỉ bất quá, mấy lần trọng sinh trước, hắn đều không chú ý tới người này. Mãi cho đến lần này, hắn lựa chọn không còn cố gắng như vậy, mới phát hiện, 4 lần trước đó, hắn dựa vào ưu thế trọng sinh chiếm lấy những tiên cơ kia, lần này đều bị người này chiếm lấy. Một hai lần còn có thể nói là trùng hợp, liên tiếp không ngừng mỗi lần kỳ ngộ cơ duyên đều chiếm lấy tiên cơ, phảng phất như biết được tất cả kỳ ngộ cơ duyên, điều này lộ ra phi thường kỳ quái. Vân Hạo Thiên bắt đầu nghi ngờ người này là tồn tại giống như hắn, đã trải qua nhiều lần trọng sinh. Với thân phận tu sĩ bình thường, Vân Hạo Thiên giấu mình trong đông đảo tu sĩ, tham dự mỗi một kỳ ngộ mà hắn biết được, sau đó quan sát thiên tài tu sĩ tên là Lăng Thiên này. Người cũng tham dự mỗi lần kỳ ngộ, mấy chục năm,
Rốt cục xác nhận đối phương là người trọng sinh nhiều lần giống như hắn. Hắn muốn nói chuyện với đối phương về chuyện trọng sinh, kết quả khi đề cập đến trọng sinh, lại chọc giận đối phương, rước lấy đối phương giết người diệt khẩu. Nhưng đối phương không ngờ rằng, Vân Hạo Thiên của đời này, tuy không còn truy cầu tốc độ về việc tu hành, nhưng trong năm tháng tu hành dài đằng đẵng, vì giết thời gian nhàm chán, lại đem pháp thuật thần thông tu luyện đến cực hạn. Lăng Thiên, kẻ muốn giết người diệt khẩu, trực tiếp bị Vân Hạo Thiên phản sát bằng pháp thuật thần thông. Vân Hạo Thiên, người phản sát Lăng Thiên, vì không lãng phí tài nguyên tu hành, theo thói quen vơ vét vật phẩm trên người đối phương, kết quả, hắn vơ vét được một trụ quang luân giống hệt. Sau khi kinh ngạc, hắn đem trụ quang luân mà mình thu hoạch được ra, so sánh cả hai. Thế là, một màn không thể tưởng tượng nổi xảy ra. Hai trụ quang luân lại hấp dẫn lẫn nhau, sau đó trước mắt Vân Hạo Thiên, dung hợp lại với nhau. Mà sau khi hai trụ quang luân dung hợp, Vân Hạo Thiên cảm thấy một loại thời cơ giáng lâm, bất quá, đời này của hắn, bởi vì tu hành không đủ cố gắng, cuối cùng vẫn không thành công đột phá, nhưng sau khi thu được hai kiện trụ quang luân, hắn lại một lần giành lấy một đời, đi tới đời thứ 6. Lần này, hắn lần nữa bước lên con đường tu hành, cũng một đường hát vang tiến mạnh, cuối cùng hơn 120 tuổi liền kim đan viên mãn. Sau đó hắn lựa chọn đi hải ngoại, chọn một hòn đảo không người tiến hành đột phá. Cuối cùng, thành công đột phá Nguyên Anh chi cảnh. Đến đây, chính là quỹ đạo cuộc đời của Vân Hạo Thiên khi đột phá Nguyên Anh chi cảnh. Cuộc đời sau này của hắn chính là tọa trấn Thái Hạo Tông, tu hành lâu dài, thỉnh thoảng vì chuyện nào đó mà ra ngoài một chuyến, so với 5 lần trọng sinh trước, bình thản hơn rất nhiều. Tô Lăng xem hết thông tin về cuộc đời của Vân Hạo Thiên, lông mày không khỏi nhíu chặt. Phương thức đột phá Nguyên Anh chi cảnh của Vân Hạo Thiên cực kỳ kỳ lạ, bởi vì trước mắt số liệu chỉ có một. Hắn tạm thời không dám chắc chắn có phải tất cả tu sĩ đột phá Nguyên Anh đều như vậy hay không, hay chỉ có Vân Hạo Thiên như vậy. Cho nên, hắn tạm thời không thể lấy ra để tham khảo. Nhưng nếu như giả thiết tất cả Nguyên Anh tu sĩ đều đột phá như vậy chuyện một chiều tấn thăng hai chiều này, ý nghĩa đại biểu liền hoàn toàn khác biệt. Trụ quang luân hẳn là sản phẩm sau khi tất cả trụ quang mảnh vỡ tụ hợp lại, căn cứ thông tin hệ thống của chính phủ siêu duy sát, đây là một kiện duy khí. Nhưng căn cứ vào những thế giới mà Tô Lăng đã trải qua, theo lẽ thường, loại vật duy khí này, mỗi thế giới một chiều chỉ nên có một kiện mới đúng. Nhưng thế giới tiên hiệp này lại có hai kiện. Không, không chỉ hai kiện. Hai kiện là khi Vân Hạo Thiên trọng sinh 5 lần gặp được. Nhưng đây là đời thứ 6 của Vân Hạo Thiên. Trụ quang luân không biết vì lý do gì, vỡ thành mảnh vỡ, tản mát khắp tu tiên giới. Nói cách khác, thế giới tiên hiệp này, trước mắt đã biết trụ quang luân tối thiểu có 3 kiện. Vân Hạo Thiên có 2 cái, thế giới tiên hiệp này có một cái nát. Mà nếu giả thiết của Tô Lăng là đúng, phương thức tấn thăng Nguyên Anh của tất cả Nguyên Anh tu sĩ đều giống như Vân Hạo Thiên, vậy thì tất cả Nguyên Anh tu sĩ cơ bản đều có 2 cái trụ quang luân trở lên. Cứ như vậy, duy khí trụ quang luân này đơn giản nát đường cái. Nhưng Tô Lăng vừa suy nghĩ cẩn thận, dường như chỉ có như vậy mới hợp lý hơn. Bởi vì, trong thông tin về cuộc đời 6 kiếp của Vân Hạo Thiên, không có Nguyên Anh tu sĩ nào đến tranh đoạt trụ quang luân. Mà tình huống nào mới có thể xảy ra chuyện này? Đó là khi Nguyên Anh đều có trụ quang luân, mà trụ quang luân còn lại vô dụng đối với họ, mới có thể xảy ra chuyện này. Nghĩ tới đây, Tô Lăng không khỏi có loại cảm giác phi thường hoang đường. Cảm giác thế giới một chiều và thế giới 2D đơn giản khác biệt một trời một vực. Chí bảo của thế giới một chiều duy khí, đối với thế giới 2D mà nói, lại là tồn tại nát đường cái. Vừa vặn rất tốt, dường như vậy mới hợp lý hơn. Giống như ý thức bản thể của hắn là sinh mệnh thể của thế giới 3 chiều, nếu như không biết đến sự thần bí của siêu duy sát, chỉ với tư cách là một người chơi bình thường tiến vào bên trong, như vậy cũng sẽ không quan tâm đến người, sự việc hay vật phẩm bên trong. Có lẽ một số vật phẩm bên trong rất đáng tiền, sẽ ảnh hưởng đến tự do tài chính của thế giới hiện thực. Nhưng đối với tầng lớp nhân loại ở thế giới 3 chiều, một đạo cụ bình thường trong trò chơi, căn bản sẽ không được quan tâm. Mã Thúc Thúc sẽ quan tâm đến đạo cụ nào đó trong trò chơi do nhà mình phát triển bị mất hay không? Rõ ràng sẽ không. Đây mới là bộ dáng của các thế giới có vĩ độ khác nhau. Nghĩ rõ ràng điểm này, Tô Lăng chợt nhớ tới vĩ độ thương thành của siêu duy sát. Trước đó hắn còn cảm thấy, một kiện duy khí chỉ có thể đổi được 100 điểm vĩ độ, vô cùng ít ỏi. Nhưng bây giờ, sau khi nhìn trộm được một góc của thế giới 2D, hắn phát hiện, một kiện duy khí đổi được 100 điểm vĩ độ, không hề ít chút nào. Trong giả thiết của hắn, nếu hắn có thể có được thực lực tung hoành vô địch trong thế giới tiên hiệp này, quét sạch toàn bộ Nguyên Anh của thế giới tiên hiệp này, như vậy thu hoạch được trụ quang luân sẽ có bao nhiêu? Coi như trụ quang luân này chỉ là một chiều khí, cũng có thể cày được không ít điểm vĩ độ. Đương nhiên, đây chỉ là suy nghĩ viển vông mà thôi, hắn hiện tại căn bản không có thực lực để làm điều này. Với lại, trò chơi này là nhiệm vụ thăng duy chi chiến của hắn, khoảnh khắc hắn thăng duy thành công, trò chơi sẽ kết thúc, hắn cũng sẽ trở về, không thể làm như vậy. Siêu duy sát trò chơi này cho đến bây giờ, hắn vẫn chưa phát hiện ra bug nào có thể lợi dụng. Tư duy phát ra đến đây, Tô Lăng đối với nhiệm vụ thăng duy chi chiến lần này cũng có nhận thức tương đối rõ ràng. Nhiệm vụ thăng duy chi chiến lần này, giai đoạn đầu, độ khó nằm ở chỗ thu thập trụ quang mảnh vỡ để dung hợp thành duy khí trụ quang luân. Hậu kỳ là tranh đoạt trụ quang luân với những thiên tài tu sĩ kim đan đã trải qua nhiều lần trọng sinh tuần hoàn,
có được trụ quang luân. Trong thời gian này không loại trừ có lẽ sẽ có nguyên anh tu sĩ ra tay giúp đỡ. Sưu tập trụ quang mảnh vỡ nhìn như rất khó, nhưng kỳ thực đối với Tô Lăng mà nói, vấn đề không lớn. Hắn có năng lực bản thân toàn chi, chỉ cần sau này hắn nổi danh, bị mọi người của thế giới tiên hiệp này chú ý, ai có trụ quang mảnh vỡ tự nhiên sẽ rõ ràng ngay lập tức. Đến lúc đó, mặc dù lại vì cố kỵ trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát mà không thể trực tiếp đòi hỏi hoặc cướp đoạt, nhưng tùy tiện tìm lý do ngoài ý muốn phát hiện vẫn có thể. Về phần đánh cờ với thiên tài tu sĩ Kim Đan đã trải qua nhiều lần trọng sinh tuần hoàn, tranh đoạt trụ quang luân, kỳ thực cũng là đạo lý tương tự. Chỉ cần vị này hoặc những vị giấu mình trong tu sĩ Kim Đan kỳ thiên tài chú ý đến hắn, sinh ra liên quan với hắn, như vậy đối phương có phải là người trọng sinh hay không, đã trải qua mấy lần trọng sinh hắn đều có thể biết ngay lập tức. Nói chung, hai điểm khó này đối với Tô Lăng đều không phải là vấn đề. Chỉ có việc nguyên anh tu sĩ có thể sẽ ra tay giúp đỡ mới có khả năng uy hiếp được hắn. Thiên tài tu sĩ Kim Đan, nếu như gia nhập môn phái có nguyên anh tọa chấn, mặc dù cảnh giới nguyên anh đã thuộc về thế giới 2D, đối với vật phẩm của thế giới một chiều sẽ không quá để ý, nhưng cũng không đảm bảo sẽ không thiên vị vì yêu thích. Xác suất này tuy không lớn, giống như người sẽ không để ý kết quả chém giết của hai con kiến, nhưng ít nhiều vẫn sẽ có xác suất này. Tô Lăng từ trước đến nay đều dự tính tình huống xấu nhất, cho nên phương diện này hắn không thể không phòng. Mặt khác, Tô Lăng còn có áp lực thời gian từ bên ngoài. Tốc độ thời gian của thế giới tiên hiệp này là 1/1000. So với tốc độ thời gian 1/200 của thế giới trước, tốc độ thời gian của thế giới này chậm hơn gấp 5 lần. Mà thế giới trước hắn ở hơn 7 năm, trong hiện thực đã trôi qua 13-14 ngày. Nơi này tốc độ thời gian chậm hơn gấp 5 lần, như vậy 35 năm ở đây, bên ngoài mới trôi qua 13-14 ngày. Nhìn như rất dài, nhưng đơn vị thời gian của thế giới tiên hiệp đều tính bằng năm. Tu sĩ bình thường bế quan một lần, thường là mấy chục năm. Tô Lăng trong thế giới hiện thực nhất định phải tham gia sự kiện lớn, hoạt động liên quan đến an nguy của thế giới hiện thực vào cuối tháng, cho nên hắn nhiều nhất chỉ có thể ở thế giới tiên hiệp này 70 năm, cũng chính là 2 lần 35 năm. 70 năm sau, thời gian của thế giới hiện thực sẽ bước vào cuối tháng 7, hoạt động sự kiện lớn sẽ mở ra. Cân nhắc đến nhân tố bên ngoài này, đồng thời, sau khi thăm dò qua tồn tại cảnh giới Nguyên Anh, Tô Lăng đối với nhiệm vụ thăng duy chi chiến lần này cũng có tư tưởng mới. Trong một khu rừng, Phương Duyên, người đang huyễn hóa thân hình thành mị ảnh, không ngừng chạy vội trong núi rừng, trong lòng bực bội. Đột nhiên, bên tai hắn vang lên một giọng nói khàn khàn, bén nhọn, "Phương Duyên." Thanh âm bất thình lình vang lên, khiến Phương Duyên cứng đờ thân hình, thân pháp đang thi triển cũng dừng lại. Sau đó, liền thấy Phương Duyên nghiêng đầu nhìn về phía vai, nơi phát ra thanh âm, chỉ thấy vai phải đã nứt ra một cái miệng, thanh âm phát ra từ cái miệng này. Thấy thế, Phương Duyên trên mặt miễn cưỡng gượng cười, nói ra, "Tô tiền bối, có dặn dò gì ạ?" "Tự nhiên là muốn ban thưởng cho ngươi." Giọng nói khàn khàn, bén nhọn lại lần nữa vang lên từ cái miệng trên vai Phương Duyên, "Lần này ngươi tìm người không tệ. Vừa rồi lão phu vội xem xét pháp thuật thần thông của Thái Hạo Tông và Thiên Kiếm môn nên không lo lắng cho ngươi, hiện tại đã xem xét xong, ngươi đừng yên tại chỗ." "Ân." Nghe được lời này, Phương Duyên khẽ giật mình. Một lúc sau, hắn liền nghe thấy phía sau chân trời dường như vang lên tiếng sấm. Không đợi hắn cẩn thận lắng nghe, bành, một tiếng nổ lớn bỗng nhiên vang lên sau lưng hắn. Cùng lúc đó, nương theo oanh một tiếng, một trận cuồng phong ầm vang từ phía sau thổi tới, thổi cỏ cây trong khu rừng hắn đang đứng điên cuồng nghiêng ngả, quần áo và tóc của hắn cũng bay phấp phới, lộn xộn. Mà trong trận cuồng phong này, một bóng dáng chậm rãi từ trên trời giáng xuống, rơi xuống trước mặt Phương Duyên. Nhìn thấy bóng dáng này, con ngươi của Phương Duyên không khỏi co rụt lại. Bóng dáng này, không ai khác, chính là Tô Lăng. Tô tiền bối, sao người lại tới đây?" Nhìn thấy Tô Lăng, nụ cười trên mặt Phương Duyên càng thêm khó coi. Hắn bôn ba mấy ngày đường, đối phương lại trong nháy mắt đuổi kịp, từ tình huống này, hắn suy đoán âm thanh sấm động phía sau vừa rồi hẳn là do Tô Lăng gây ra. Trước một khắc còn ở chân trời phía sau, giây tiếp theo đã xuất hiện trước mặt hắn. Với tốc độ này, hắn lấy gì để chống cự? Trong lúc Phương Duyên lại một lần bất lực vì tốc độ của Tô Lăng không nói lời nào ném một cái túi cho Phương Duyên. Sau khi Phương Duyên cuống quýt nhận lấy, hắn bình thản nói ra, "Trong này đều là triều mộ nhân nguyên đan. Lần này ngươi nghĩ biện pháp nhanh chóng đem những đan dược này phân phát cho những tu sĩ bình thường kia, đừng có lại đánh chủ ý lên thiên tài của những đại môn phái kia, nghe rõ chưa?" Phương Duyên xuất phát từ tâm lý đố kỵ thiên tài của đệ tử tiểu môn phái, cố ý giúp hắn tìm kiếm đệ tử thiên tài của những đại môn phái kia, điểm này hắn tự nhiên rõ ràng. Nhưng lần này trong kế hoạch, hắn không muốn bị những đại môn phái kia phát hiện, cho nên hắn đặc biệt dặn dò một phen. Mà Phương Duyên sau khi nghe được lời căn dặn này, lập tức hiểu rõ tính toán nhỏ nhặt của mình đã bị Tô Lăng khám phá, thế là lại lần nữa miễn cưỡng cố nặn ra vẻ tươi cười, trả lời, "Vâng, ân." Thấy Phương Duyên đáp ứng, Tô Lăng khẽ gật đầu, nói ra, "Với tư cách ban thưởng cho việc ngươi lần này tìm kiếm nhân tài có công, trong số triều mộ nhân nguyên đan này, ngươi có thể tự do chi phối 3 viên." "Ân." Nghe được lời này của Tô Lăng, Phương Duyên khẽ giật mình. Hắn lại có quyền chi phối 3 viên thuốc. Chẳng phải là nói, hắn có thể trực tiếp lựa chọn nuốt 3 viên thuốc này, đem tốc độ luyện khí tăng lên 3 lần. Vừa nghĩ đến đây,
Phương Duyên vô thức mở túi mà Tô Lăng ném tới ra xem xét. Vừa nhìn, hắn lập tức giật nảy mình. Túi là một cái túi đựng đồ, nhìn như không lớn, nhưng bên trong lại lít nha lít nhít tất cả đều là Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Lão quái vật này là muốn tự xây một môn phái sao? Phương Duyên trong lòng chấn kinh suy nghĩ, mà đồng thời với sự khiếp sợ, trong lòng Phương Duyên cũng không khỏi nổi lên một nỗi nghi hoặc. Lão quái vật này đã luyện chế ra bao nhiêu Triều Mộ Nhân Nguyên Đan? Có được hiệu quả tẩy kinh phạt tủy, cải thiện thể chất, mặc dù có tác dụng phụ bị khống chế, nhưng số lượng này cũng quá mức khoa trương. Đương nhiên, sự nghi ngờ này chỉ thoáng qua trong lòng Phương Duyên, hắn không có gan hỏi ra. Tiền bối, tán tu có được không? Trong lòng hiện lên rất nhiều suy nghĩ, nhưng bên ngoài, Phương Duyên thăm dò hỏi Tô Lăng. Tô Lăng bảo hắn không nên đánh chủ ý lên đệ tử thiên tài của đại môn phái, hắn tự nhiên nghĩ đến những tán tu không có môn phái. Bất quá, quần thể tán tu tuy to lớn, nhưng ngoại trừ một số ít đặc biệt xuất sắc, cơ bản đều là một đám ô hợp. Phương Duyên lo lắng Tô Lăng không coi trọng, cho nên lúc này mới mở miệng trước hỏi thăm một chút. Ai ngờ, nghe hắn nói, Tô Lăng rất nhanh liền gật đầu trả lời, được. Cái này cũng được. Phương Duyên trong lòng kinh ngạc, nhưng không hỏi nhiều, cung kính chắp tay trả lời, vậy, tiền bối xin yên tâm, vãn bối nhất định đem nhóm đan dược này phát ra ngoài. Lời này nghe sao là lạ. Trong lòng Tô Lăng không khỏi dâng lên ý nghĩ này. Bất quá, đóng vai cao nhân, hắn tự nhiên sẽ không biểu hiện ra ngoài. Chỉ thấy hắn lại lần nữa thần sắc dửng dưng gật đầu, ân một tiếng, nói ra, vậy giao cho ngươi, xong chuyện này, lão phu tự có trọng thưởng. Phương Duyên nghe vậy, vội vàng cười tủm tỉm nói cảm ơn tiền bối vun trồng. Đến đây, bước đầu tiên trong kế hoạch của Tô Lăng coi như đã được phân phó. Sau đó, Tô Lăng không chỉ hoãn thêm, phi thân rời đi, không dừng lại ở Ngu Quốc, đi tới Lương Quốc liền kề, hắn chuẩn bị đi quốc gia khác, tiếp tục tìm cơ hội thăm dò những nguyên anh cảnh giới tu sĩ khác, xem phương thức đột phá nguyên anh của những tu sĩ này có giống với Vân Hạo Thiên hay không. Hơn nửa năm du lịch tại Ngu Quốc, lại thêm Phương Duyên giảng thuật, Tô Lăng đã cơ bản hiểu rõ về thế giới này. Ngu Quốc ở phía tây của thế giới này, bởi vì địa thế nhiều hoang vu, lại được gọi là Tây Hoang. Tây Hoang tổng cộng có 10 nước, Ngu, Lương, La, Triệu, Tuần, Cách, Tàng, Giải, Võ, Túc. 10 nước thường xuyên thay đổi, quốc hiệu cũng thay đổi theo, nhưng trên thực tế, người khống chế phía sau vẫn là 10 đại tông môn có nguyên anh tọa chấn của Tây Hoang. 10 nước tồn tại, chẳng qua là phục vụ cho 10 đại tông môn này, xử lý một chút việc vặt của phàm tục mà thôi. Giống như tiền thân của Ngu Quốc là Tĩnh Quốc, là bởi vì quân vương cuối cùng của triều đại đó tu hành có thành tựu, lại chiêu hiền nạp sĩ, bản thân bành trướng, cho rằng có thể chống lại Thái Hạo Tông, cuối cùng dẫn đến bị Thái Hạo Tông thay thế. Tô Lăng bây giờ đã hiểu rõ về nguyên anh của Ngu Quốc và Thái Hạo Tông, hắn chuẩn bị du lịch 9 nước còn lại, phân biệt thăm dò nguyên anh của các tông môn đứng sau 9 nước này, nghiệm chứng phỏng đoán của mình. Đồng thời, trong quá trình này, hắn chuẩn bị khống chế một chút nhân tài có ý tưởng như Phương Duyên trong các tiểu môn phái, để giúp hắn thu thập tin tức về trụ quang mảnh vỡ. Hắn chỉ có 70 năm, quá mức gấp gáp, không thể dùng phương thức tu hành thông thường của thế giới này để hoàn thành nhiệm vụ. Cũng trong lúc Tô Lăng rời khỏi Ngu Quốc, tiến về Lương Quốc sát vách, bắt đầu làm theo những gì đã làm ở Ngu Quốc, Phương Duyên cũng tuân theo phân phó của Tô Lăng, bắt đầu phân phát. Mà không thể không nói, Phương Duyên là một nhân tài cực kỳ có ý tưởng. Sau khi hỏi Tô Lăng, khóa chặt mục tiêu vào quần thể tán tu, việc đầu tiên hắn làm chính là một lần nữa nhặt lại thân phận Thanh Huyền môn đồ, sau đó âm thầm dùng phương thức đưa tin của Thanh Huyền môn, liên hệ với những Thanh Huyền môn đồ may mắn chạy thoát khi Thanh Huyền môn bị tập thể tán tu của Ngu Quốc diệt môn nửa năm trước. Mặc dù Phương Duyên là người tư lợi, nhưng môn nhân của Thanh Huyền môn không phải tất cả đều như hắn, cũng có những môn đồ từ nhỏ đã vào Thanh Huyền môn, có tình cảm sâu đậm với Thanh Huyền môn. Thế là, Phương Duyên thành công liên hệ với một số Thanh Huyền môn đồ còn sống sót. Sau đó, hắn ngụy trang thành môn đồ có tình cảm sâu đậm với Thanh Huyền môn, mong muốn báo thù cho Thanh Huyền môn, bắt đầu tổ chức những môn đồ còn sót lại này báo thù, cũng lấy Triều Mộ Nhân Nguyên Đan ra, tự mình nuốt làm mẫu, tặng miễn phí cho những Thanh Huyền môn đồ còn sót lại này. Những môn đồ muốn báo thù cho Thanh Huyền môn này, vốn đã muốn báo thù cho Thanh Huyền môn, lại thêm Phương Duyên tự mình nuốt thuốc làm mẫu, thế là cũng nhao nhao nuốt Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Mà Triều Mộ Nhân Nguyên Đan quả nhiên khiến cho tốc độ luyện khí của những môn đồ này đều được tăng lên. Tin tức này, trong nháy mắt khiến cho những Thanh Huyền môn đồ vốn có chút lo lắng, hoặc sợ hãi bị những tán tu diệt môn kia đuổi tận giết tuyệt, nảy sinh ý định. Những Thanh Huyền môn đồ này, mặc dù tình cảm với Thanh Huyền môn không sâu đậm như vậy, thậm chí một số trong đó còn có tư tưởng ích kỷ giống như Phương Duyên, nhưng trước mặt đan dược có thể tăng tốc độ luyện khí, những Thanh Huyền môn đồ còn sót lại này cũng nhao nhao gia nhập đại quân báo thù, trở thành những Thanh Huyền trung đồ thương tâm, phẫn nộ vì Thanh Huyền môn bị diệt. Mà đối với những người này, Phương Duyên cũng không quan tâm mục đích thực sự của bọn họ là gì, phàm là gia nhập, hắn đều lựa chọn phát đan dược. Cứ như vậy, hơn 20 viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan liền được phát ra. Bất quá, so với một túi Triều Mộ Nhân Nguyên Đan lít nha lít nhít mà Tô Lăng đưa, hơn 20 viên thuốc này rõ ràng chỉ là muối bỏ bể. Nhưng thao tác thực sự của Phương Duyên bây giờ mới bắt đầu. Trong lúc các Thanh Huyền môn đồ, từng người hoặc vì báo thù, hoặc mừng vì đan dược cải tạo thân thể,
tăng tốc độ luyện khí mà nhao nhao bế quan luyện khí tu hành, nâng cao tu vi. Hắn tự mình đem tin tức dư nghiệt của Thanh Huyền môn tụ tập, đồng thời dường như có được đan dược có thể cải thiện thể chất, tăng tốc độ luyện khí, chuẩn bị ẩn núp tu hành, báo thù sau này, phát tán ra ngoài. Đối tượng phát tán chính là quần thể tán tu của Ngũ Quốc. Điều này lập tức khiến cho đám tán tu của Ngũ Quốc nổ tung. Tán tu sở dĩ là tán tu, chính là bởi vì thiên phú tu tiên không tốt, liều mạng cũng khó có thể đột phá kim đan kỳ. Tu vi cao nhất cũng chỉ là cảnh giới trúc cơ kỳ này, sau này khó mà tăng lên. Đây cũng là nguyên nhân tán tu Ngũ Quốc phát động tập thể vây công, diệt môn Thanh Huyền môn sau khi phát hiện Thanh Huyền môn có đệ tử nắm giữ trụ quang mảnh vỡ, mà kim đan trong môn lại tọa hóa. Trước mặt tu sĩ kim đan kỳ, tán tu không có sức phản kháng. Hiện tại, những Thanh Huyền môn đồ này tụ tập lại, đồng thời còn thu được đan dược cải thiện thể chất, tăng tốc độ luyện khí. Ngày sau trong số những Thanh Huyền môn đồ này, phàm là có một người đột phá kim đan, vậy chẳng phải bọn họ đều phải chết. Mấu chốt nhất là, đan dược có thể cải thiện thể chất, tăng tốc độ luyện khí, bọn họ cũng phi thường thèm muốn. Thế là, tán tu Ngũ Quốc lại lần nữa tập kết, cũng tại dưới sự chỉ dẫn của người cung cấp tin nặc danh, tìm được bọn họ khi Thanh Huyền môn đồ lại một lần nữa tụ nghĩa. Khi lại một lần nữa bị đám tán tu Ngũ Quốc bao vây, tất cả Thanh Huyền môn đồ đều mộng. Là ai bán đứng chúng ta? Rốt cuộc là ai? Với tư cách là người tổ chức, Phương Duyên lúc này đánh đòn phủ đầu, mở miệng chất vấn. Tự nhiên không có Thanh Huyền môn đồ nào thừa nhận. Mà đám tán tu Ngũ Quốc, giống như khi hủy diệt Thanh Huyền môn, tu sĩ trúc cơ kỳ dẫn đầu mở miệng trước, yêu cầu Phương Duyên, người tổ chức, giao Triều Mộ Nhân Nguyên đan ra, bọn họ, những tán tu này có thể lại lần nữa tập thể xuất động, nguyên nhân phần lớn kỳ thực đều là vì Triều Mộ Nhân Nguyên đan. Sợ hãi trả thù chẳng qua là thứ yếu. Thậm chí trong số những tán tu này còn có không ít đệ tử của các môn phái tu hành ở Ngũ Quốc, cũng là vì Triều Mộ Nhân Nguyên đan mà đến. Lần nữa đối mặt với tình cảnh giống như khi Thanh Huyền môn bị hủy diệt, tất cả Thanh Huyền môn đồ đều tuyệt vọng. Thế nhưng, đúng lúc này, Phương Duyên, người tổ chức, cắn răng, tung vô số Triều Mộ Nhân Nguyên đan lên không trung, khiến cho đám tán tu đang vây công bọn họ đại loạn, bắt đầu chém giết tranh đoạt, trang diện trong nháy mắt hỗn loạn. Trong sự hỗn loạn này, Phương Duyên mang theo tất cả Thanh Huyền môn đồ thừa dịp loạn chạy trốn, cuối cùng trốn thoát khỏi vòng vây trùng điệp của đám tán tu Ngũ Quốc. Cuối cùng, Phương Duyên, người một tay chủ hoạch một loạt sự kiện này, không chỉ thành công đem phần lớn Triều Mộ Nhân Nguyên đan mà Tô Lăng giao cho phát tán cho tán tu Ngũ Quốc, đồng thời còn giành được sự cảm kích và tôn trọng thực sự từ nội tâm của những Thanh Huyền môn đồ tham gia. Tiền bối, vãn bối đã làm theo phân phó của người, đem đan dược toàn bộ phát tán cho tán tu Ngũ Quốc, nếu như có bỏ sót, xin tiền bối thứ lỗi. Sau khi cùng Thanh Huyền môn đồ tản ra, khôi phục hành động đơn độc, Phương Duyên đi vào một nơi hoang dã ít người lui tới, ánh mắt nhìn về phía vai, nơi đã từng nứt ra miệng, cung kính mở miệng nói ra. Mà Tô Lăng, người chứng kiến toàn bộ thao tác của đối phương, cho dù lúc này đang ở Lương Quốc xa xôi, cũng không thể không đặc biệt điều khiển từ xa, lại lần nữa nứt ra miệng ở vai Phương Duyên, tán dương, rất tốt, ngươi làm rất tốt. Lão phu đã nói, ngươi làm tốt việc này, lão phu tự có trọng thưởng, nói đi, ngươi muốn cái gì? Pháp thuật thần thông, hiện tại có thể dạy ngươi, đan dược, pháp khí, đợi lão phu trở về sẽ thưởng cho ngươi. Lần thao tác này của Phương Duyên ở Ngũ Quốc tốn thời gian 3-4 tháng. Mà trong 3-4 tháng này, Tô Lăng ở Lương Quốc cũng có tiến triển rất lớn. Không giống với khi mới vào thế giới này, Tô Lăng còn cần cẩn thận đóng vai, bên ngoài tiến hành quan sát và thu thập thông tin về thế giới này. Hiện tại hắn đã hiểu rõ đại khái về thế giới này, sau khi đi tới Lương Quốc, trực tiếp có thể triển khai hành động. Bởi vậy, với thực lực cường đại, năng lực thôi miên, cùng Triều Mộ Nhân Nguyên đan và các thủ đoạn khác, hắn đã khống chế không ít môn phái tu tiên vừa và nhỏ, cùng một số tán tu ở Lương Quốc, trong đó có môn phái tu luyện công pháp thuộc tính phong, cũng có không ít pháp thuật thần thông thuộc tính phong. Hiện tại ở Lương Quốc, điều duy nhất hắn còn thiếu chính là thăm dò nguyên anh của Thiên Nguyên môn đứng sau Lương Quốc. Vốn hắn đã lên kế hoạch, nhưng không ngờ tốc độ phát tán của Phương Duyên lại nhanh như vậy, trong lúc nhất thời có chút quý tài, Tô Lăng quyết định ban thưởng xong cho Phương Duyên rồi mới tiến hành thăm dò. Có thể vì tiền bối phân ưu, quả thực là vinh hạnh của vãn bối, sao còn dám tham ô trọng thưởng của tiền bối. Nghe được Tô Lăng muốn khen thưởng hắn, trên mặt Phương Duyên lập tức hiện ra vẻ vui mừng, nhưng ngoài miệng lại theo thói quen nịnh nọt. Có đúng không? Tô Lăng nghe vậy, lên tiếng bình thản nói ra, vậy ngươi cứ hưởng thụ vinh hạnh này đi. Phương Duyên nghe xong, vẻ vui mừng trên mặt lập tức cứng đờ. Tô Lăng lúc này mới mở miệng lần nữa, hừ lạnh nói, về sau đừng nói những lời nhảm nhí này, lão phu hỏi lại ngươi một lần, muốn ban thưởng gì? Lần này, Phương Duyên quả nhiên không nói nhảm nữa, quả quyết mở miệng nói ra, pháp thuật thần thông. Tốt, lão phu sẽ dạy ngươi một môn pháp thuật thần thông thích hợp với ngươi. Nương theo tiếng nói, một đạo suy nghĩ truyền vào trong đầu Phương Duyên, là một môn pháp thuật thần thông luyện khí kỳ có được từ một môn phái nào đó ở Lương Quốc. Ước chừng một nén nhang sau khi Phương Duyên tiêu hóa xong nội dung pháp thuật thần thông, Tô Lăng mở miệng lần nữa phân phó nói, tốt, tiếp theo, việc ngươi cần làm là chờ. Chờ. Nghe được lời nói của Tô Lăng, Phương Duyên vừa tiêu hóa xong thông tin pháp thuật thần thông khẽ giật mình, vô thức hỏi, không biết tiền bối bảo tiểu nhân chờ cái gì. Sau đó,
Hắn liền nghe thấy cái miệng nứt ra trên vai bình thản trả lời, chờ những tu sĩ đã nuốt Triều Mộ Nhân Nguyên đan tới tìm ngươi. A Phương Duyên nghe xong, không khỏi lại lần nữa khẽ giật mình. Thế nhưng, lần này, Tô Lăng không trả lời nữa. Thẳng đến nửa tháng sau, Phương Duyên mới rốt cuộc hiểu rõ ý tứ của Tô Lăng. Khi nửa tháng sau, đám tán tu ngu quốc đã nuốt Triều Mộ Nhân Nguyên đan bắt đầu lần lượt tìm tới hắn, răm rắp nghe theo hắn sai bảo. Sau 3 tháng, ngu quốc, Thái Hạo Tông, Hạo Dương Điện. Một đạo kiếm quang từ bên ngoài chủ phong bay tới, rơi xuống trước Hạo Dương Điện, lộ ra một bóng dáng màu tím. Áo bào tím chính là pháp bào phù hợp với chấp sự trưởng lão của Thái Hạo Tông, có công năng trừ bụi, đuổi côn trùng, tịnh thân và phòng ngự đao kiếm phàm tục bình thường. Đối với tu sĩ dưới trúc cơ mà nói, có thể xưng là thần khí, bởi vì tu sĩ luyện khí kỳ nếu không có pháp thuật thần thông lợi hại, nhục thân vẫn bị hạn chế bởi đao kiếm cung nỏ phàm tục. Vị chấp sự trưởng lão này lộ rõ thân hình, liền lập tức cung kính chắp tay nói với bên trong Hạo Dương Điện, trưởng giáo sư huynh, sư đệ đến bẩm báo một việc liên quan tới tán tu ngu quốc. Sư đệ mời nói. Trong Hạo Dương Điện truyền đến giọng nói bình thản của trưởng giáo đương nhiệm Thái Hạo Tông. Vị chấp sự trưởng lão này lập tức truyền vào một đạo thần niệm, đem sự việc khái quát toàn bộ trình bày. Mà sau khi nhận được đạo thần niệm này, trưởng giáo đương nhiệm của Thái Hạo Tông trong Hạo Dương Điện trầm mặc một lát, sau đó truyền niệm trả lời, việc này ta đã biết, sư đệ trở về đi. Vâng. Chấp sự trưởng lão bên ngoài Hạo Dương Điện sau khi nhận được truyền niệm, không nói thêm gì, cung kính trả lời một tiếng, liền quay người bay lên, hóa thành một đạo kiếm quang bay ra khỏi Thái Hạo Phong. Trong Hạo Dương Điện, trưởng giáo Thái Hạo Tông, thân mặc pháp bào màu vàng óng, thân hình cao lớn, tướng mạo lạnh lùng, nhắm mắt xếp bằng trước bài vị của đông đảo tổ sư Thái Hạo, bất động. Việc tán tu ngu quốc bị người tụ tập thành một tổ chức, chẳng qua là việc nhỏ không đáng kể. Tu tiên giới phi thường tàn khốc, đại tu, cao tu cùng các đại tông môn nắm giữ gần như 99% tài nguyên tu luyện, tài nguyên mà những tán tu kia có thể có được, chẳng qua là phần nhỏ. Một đám ô hợp như vậy tụ tập thành một tổ chức, căn bản không đủ tư cách gây nên sự chú ý của hắn. So sánh ra, hắn kỳ thực quan tâm hơn đến cơ hội thành đạo mà Thái thượng trưởng lão nói tới. Rốt cuộc là cơ hội thành đạo như thế nào? Trong Hạo Dương Điện tràn ngập sự hoang mang sâu sắc của vị trưởng giáo Thái Hạo Tông này. Lương quốc, Thiên Nguyên môn. Bên ngoài sơn môn giống như tiên cảnh, một chiếc xe ngựa chậm rãi lái tới, tạch. Nương theo tiếng người đánh xe giữ chặt cương ngựa, dừng xe ngựa lại, một bóng dáng cũng từ trên xe ngựa đi xuống, chính là Tô Lăng. Sau đó, nhìn về phía ngọn núi lớn cao vút trong mây, sương trắng trùng điệp, bao phủ toàn bộ tầm mắt, Tô Lăng tâm niệm vừa động, lực lượng tinh thần đổ xuống, bao phủ toàn bộ ngọn núi lớn. Một lúc sau, vị đạo hữu nào đến Thiên Nguyên môn ta làm khách? Một đạo thần thức, theo đó từ trong Thiên Nguyên môn phóng ra, nhanh chóng khóa chặt Tô Lăng ở ngoài sơn môn. Ký chủ bị Lương Nguyên chú ý, song phương sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Lương Nguyên tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Lương Nguyên, nam, 2833 tuổi, người Lương quốc. Khi thần thức từ trong Thiên Nguyên môn khóa chặt Tô Lăng, trong đầu hắn cũng trong nháy mắt phản hồi thông tin về cuộc đời của người có thần thức khóa chặt hắn. Người khóa chặt hắn chính là tu sĩ Nguyên Anh cảnh Lương Nguyên, người tọa trấn Thiên Nguyên môn của Lương quốc. Mà từ thông tin về cuộc đời của vị Nguyên Anh tu sĩ thứ hai này là Lương Nguyên, Tô Lăng cuối cùng cũng nghiệm chứng được phỏng đoán của mình. Lương Nguyên, từ ý thức mà nói, đã hơn 2800 tuổi, giống như Vân Hạo Thiên, đã trải qua 6 lần trọng sinh tuần hoàn. Nhưng từ nhục thân mà nói, đối phương kỳ thực mới hơn 300 tuổi. Bất quá, từ thông tin về cuộc đời của Lương Nguyên, Tô Lăng cũng phát hiện ra điểm khác biệt với Vân Hạo Thiên. Đó chính là Lương Nguyên càng giống nhân vật Lăng Thiên trong thông tin về cuộc đời của Vân Hạo Thiên. Có người trong quá trình trọng sinh tuần hoàn của Lương Nguyên, phát hiện Lương Nguyên chiếm lấy tiên cơ trong các kỳ ngộ. Muốn lợi dụng điểm này mà Lương Nguyên tự cho là chiếm lấy tiên cơ, âm thầm thiết lập mai phục đối phó Lương Nguyên, kết quả bị Lương Nguyên phản sát. Sau đó, Lương Nguyên liền thu được cơ hội thành đạo đột phá Nguyên Anh. Tô Lăng đem thông tin về cuộc đời của hai vị Nguyên Anh tu sĩ Vân Hạo Thiên và Lương Nguyên so sánh, không khỏi như có điều suy nghĩ. Thời cơ đột phá Nguyên Anh dường như không phải trọng sinh tuần hoàn, mà là giết chết người trọng sinh tuần hoàn khác. Kinh nghiệm của Vân Hạo Thiên và Lương Nguyên cung cấp cho Tô Lăng hai góc nhìn khác biệt về việc đột phá Nguyên Anh. Nhưng điểm giống nhau giữa hai bên là, bất luận là Vân Hạo Thiên hay Lương Nguyên, đều là sau khi giết một tu sĩ khác dường như cũng trọng sinh tuần hoàn, mới thu được cơ hội thành đạo đột phá Nguyên Anh. Điều này lập tức khiến Tô Lăng nghĩ đến một từ, khí vận chi tranh, hoặc là nói, đại đạo chi tranh. Trong một vòng tuần hoàn, chỉ có một cơ hội thành đạo, sau đó có hai người không ngừng trọng sinh trong vòng tuần hoàn này, tiến hành tranh đoạt cơ hội thành đạo, mà phương thức tranh đoạt chính là giết đối phương. Nếu là như vậy, vậy có phải mang ý nghĩa bản thân trước tiên cần phải thu thập được toàn bộ trụ quang mảnh vỡ, dung hợp thành trụ quang luân có thể dẫn người tiến vào tuần hoàn, sau đó mới có cơ hội tham dự đại đạo chi tranh. Đây là sau khi Tô Lăng thu hoạch được thông tin về cuộc đời của Nguyên Anh thứ hai, đối với thăng duy chi chiến có thêm một bước giải đọc. Mà những hoạt động tâm lý này, kỳ thực đều chỉ là những suy nghĩ nhanh chóng hiện lên trong lòng hắn khi thần thức của tu sĩ Nguyên Anh cảnh Lương Nguyên của Thiên Nguyên môn khóa chặt hắn. Bên ngoài, sau khi bị Lương Nguyên dùng thần thức khóa chặt, cũng truyền niệm hỏi ý, Tô Lăng liền cười truyền niệm trả lời, tại hạ Hàn Tùng, đến từ Đông vực, đang du lịch 10 nước Tây Hoang,
gặp qua đạo hữu. 3-4 tháng ở Lương Quốc, Tô Lăng đã khống chế một số môn phái tu tiên vừa và nhỏ, còn có một số tán tu. Nhưng cuối cùng, phương thức hắn thăm dò nguyên anh của Thiên Nguyên môn vẫn là lựa chọn loại trực tiếp tới cửa này. Giữa các nguyên anh, khi không có lợi ích trọng đại, bình thường đều sẽ nể mặt đối phương, rất ít khi trực tiếp động thủ, bởi vì một khi nguyên anh động thủ, đó chính là long trời lở đất, đất cằn nghìn dặm. Mà Tô Lăng ở phương diện ý thức cường độ, lấy mấy vị lý luận để cân nhắc, tương đương với tu sĩ nguyên anh trung kỳ, hắn chỉ cần không động thủ liền sẽ không bại lộ. Bởi vậy, hắn lợi dụng điểm này, việc nguyên anh rất ít khi động thủ và thường ngày đều nể mặt nhau, chọn trực tiếp đến Thiên Nguyên môn, để tu sĩ nguyên anh cảnh Lương Nguyên trực tiếp chú ý hắn, thu hoạch thông tin về cuộc đời của đối phương. Hiện tại, thông tin của Lương Nguyên hắn đã thu hoạch được, tiếp theo là làm thế nào toàn thân trở ra. Đông vực đạo hữu, nhận được truyền niệm của Tô Lăng, trong Thiên Nguyên môn, Lương Nguyên lần nữa truyền niệm tới, vậy không biết Hàn đạo hữu từ Đông vực xa xôi đến Tây Hoang ta, lại đích thân đến Thiên Nguyên môn ta, có ý muốn gì? Khu vực này, phân Đông vực, Tây Hoang, Bắc Mạc, Nam Hải. Đông vực đất rộng của nhiều, tông môn san sát, nguyên anh tu sĩ cũng nhiều hơn so với những nơi khác, còn có lão quái hóa thần kỳ xuất quỷ nhập thần. Nhưng tương đối, cạnh tranh của tu tiên giới Đông vực cũng tương đối kịch liệt, tần suất nguyên anh động thủ cao hơn so với 3 nơi khác. Mà 3 nơi khác, Tây Hoang, Bắc Mạc, Nam Hải, tu sĩ tương đối hòa hòa, không đến mức vạn bất đắc dĩ, hoặc là liên quan đến lợi ích trọng đại, đều phi thường tiếc mệnh, cũng sẽ không động thủ. Bởi vậy, nghe được Tô Lăng tự xưng đến từ Đông vực, Lương Nguyên, vị nguyên anh của Thiên Nguyên môn này, lập tức mở miệng hỏi thăm mục đích của đối phương. Đồng thời, hắn còn phân ra thần niệm, khống chế đại trận sơn môn của Thiên Nguyên môn, chỉ cần có chút không đúng, hắn sẽ lập tức khởi động đại trận sơn môn. Tu sĩ đấu pháp, liên quan rất rộng, nếu có thể ở trong đại trận sơn môn của mình, đó chính là chiếm cứ địa lợi, phần thắng trong đấu pháp sẽ tăng lên rất lớn, thậm chí lấy 1 địch 2 cũng không phải chuyện đùa. Cũng bởi vậy, trong 10 đại tông môn của Tây Hoang, có một số môn phái không chỉ có một vị tu sĩ nguyên anh cảnh tọa chấn, nhưng vẫn có thể duy trì cục diện 10 đại tông môn. Nguyên nhân chủ yếu trong đó chính là tác dụng của đại trận sơn môn. Một vị nguyên anh tông môn dựa vào đại trận sơn môn, muốn đối phó với 2 vị nguyên anh vây công cũng không phải là việc khó. Thậm chí đại trận sơn môn lợi hại một chút, đem 2 vị nguyên anh vây công trọng thương, thậm chí vẫn diệt một vị, cũng phi thường có khả năng. Sau khi khống chế đại trận sơn môn, Lương Nguyên cũng không hề sợ hãi vị tu sĩ nguyên anh cảnh đến từ Đông vực này. Đạo hữu hiểu lầm, tại hạ chẳng qua là du lịch hồng trần, dọc đường Tây Hoang, đặc biệt đến gặp gỡ đạo hữu bản địa mà thôi. Sau khi nhận được truyền niệm của đối phương, cũng nhìn thấy động tác của đối phương trong bản thân toàn chi, Tô Lăng lập tức hiểu rõ, biện pháp giả mạo nguyên anh Đông vực của hắn xem như có hiệu quả. Hắn mỉm cười truyền âm, nếu tại hạ có ác ý, sẽ không đi đầu thần thức xuất thể để đạo hữu cảm ứng được, đạo hữu cảm thấy tại hạ nói có đạo lý không? Có đúng không? Vậy ngược lại là tại hạ hiểu lầm đạo hữu. Thần niệm của Lương Nguyên lại lần nữa truyền đến, bình thản nói ra, bất quá tại hạ gần đây chợt có cảm giác, đang vào thời điểm mấu chốt, lại không có thời gian chiêu đãi đạo hữu, xin đạo hữu thứ lỗi. Đến nhà trực tiếp dùng thần thức dò xét sơn môn, tương đương với người bình thường leo tường thăm dò bên trong nhà chủ, là hành vi phi thường thất lễ. Bất quá, Lương Nguyên mặc dù trong lòng khó chịu, nhưng nghĩ tới đối phương là nguyên anh đến từ Đông vực, thế là cũng không nói lời đắc tội. Thế nhưng, đây lại chính là hiệu quả mà Tô Lăng mong muốn. Thật sự bảo hắn tiến vào trong đại trận sơn môn của đối phương làm khách, hắn ngược lại còn không dám. Dù sao, hắn chẳng qua chỉ là hàng nhái nguyên anh giả mạo mà thôi. Tô Lăng nhận được truyền niệm này, vẻ mặt tiếc nuối truyền niệm trả lời, nếu như thế, vậy thì không quấy rầy đạo hữu nữa. Dứt lời, hắn liền quay trở lại xe ngựa, phân phó người đánh xe, trở về thôi. Trong mắt người đánh xe phàm nhân, Tô Lăng chỉ là đi nhờ xe ngựa của hắn đến chân núi lớn trùng điệp xương trắng này. Xuống xe ngẩng đầu thưởng thức cảnh đẹp núi lớn, sau đó liền trở lại xe ngựa, bảo hắn quay đầu trở về. Đối với điều này, người đánh xe tự nhiên không có dị nghị, trả lời một tiếng vâng, liền quay đầu xe, theo đường cũ trở về theo quan đạo của Lương Quốc. Mà trong Thiên Nguyên môn, thần thức của tu sĩ nguyên anh cảnh Lương Nguyên vẫn luôn chú ý đến Tô Lăng, đề phòng đối phương có động tác gì. Thế nhưng, cho đến khi đối phương rời đi rất xa, biến mất khỏi phạm vi bao phủ của thần thức Lương Nguyên, vẫn không có bất kỳ động tác nào, Lương Nguyên lập tức nghi ngờ. Chẳng lẽ mình thật sự hiểu lầm? Đối phương thật sự chỉ là du lịch hồng trần, dọc đường Lương Quốc. Sự nghi ngờ này nổi lên trong lòng, nhưng rất nhanh liền bị Lương Nguyên loại bỏ. Không quản đối phương có mục đích gì, chỉ cần đừng phạm đến Thiên Nguyên môn của hắn là được. Tiếp theo hèn mọn phát triển một phen. Trong xe ngựa, sau khi thăm dò xong nguyên anh của Thiên Nguyên môn và an toàn rời đi, Tô Lăng suy tư kế hoạch tiếp theo. Sau khi nghiệm chứng phỏng đoán của mình về việc đột phá nguyên anh, tiếp theo không cần phải làm như vậy nữa, hoặc là nói, không cần thiết phải đi thăm dò nguyên anh khác. Thời gian sau đó, Tô Lăng tiếp tục dừng lại ở Lương Quốc một thời gian, đem những môn phái tu tiên vừa và nhỏ cùng tán tu bản địa mà hắn khống chế ở Lương Quốc, tổ chức thành một tổ chức, cũng cung cấp mạch suy nghĩ phát triển tương ứng, sau đó liền rời khỏi Lương Quốc, đi đến quốc gia khác. Tây Hoang 10 nước, đã du lịch xong Ngu, Lương 2 nước, nhưng còn 8 nước chờ Tô Lăng du lịch. Hắn cũng không còn cố ý đi dò xét các tông môn tu tiên đứng sau 8 nước kia,
mà giống như đang du lịch, chỉ lui tới giữa tán tu và một số môn phái tu tiên vừa và nhỏ của 8 nước. Mỗi khi đến một nước, hắn lợi dụng thủ đoạn của bản thân khống chế một bộ phận tán tu và môn phái tu tiên vừa và nhỏ bản địa, tổ chức thành một tổ chức, cũng phân phát chiều mộ nhân nguyên đan cho những tán tu và đệ tử môn phái tu tiên vừa và nhỏ bị khống chế này. Mặc dù những tán tu và môn phái tu tiên vừa và nhỏ này, phần lớn đều bị Tô Lăng dùng vũ lực cưỡng ép khống chế, nhưng dưới sự ban cho của chiều mộ nhân nguyên đan, so với trước kia, tốc độ luyện khí tu tiên của bọn họ lại tăng lên. Cho dù có ước thúc của tổ chức, nhưng tổ chức này cũng cung cấp tài nguyên và chi phí sinh hoạt ổn định, chỉ cần bọn họ không làm loạn, con đường tu tiên thực ra còn tốt hơn trước kia. Bởi vậy, rất nhiều tán tu và đệ tử môn phái bị cưỡng ép khống chế ban đầu, sau khi được hưởng lợi ích của việc có tổ chức, cuối cùng cũng dần dần trở nên phục tùng. Cứ như vậy, dưới sự ân uy song hành và tam trọng khống chế của Tô Lăng, Tây Hoang 10 nước ra đời một tổ chức tên là Nha Bang. Thành viên của Nha Bang này, phần lớn đều do tán tu của các quốc gia tạo thành, một số ít là đệ tử, thậm chí cả môn phái của các môn phái tu tiên cỡ trung và nhỏ gia nhập Nha Bang. Mà Nha Bang chủ yếu làm nghề, lấy thế tục làm chủ, buôn bán, áp tiêu, tử quán, khách sạn, thương nhân, về cơ bản các ngành các nghề của thế tục đều có liên quan. Ngoài ra, phố chợ tu sĩ, Nha Bang cũng nhúng tay vào, bất quá, Nha Bang cũng không tranh giành làm ăn với những môn phái có tu sĩ kim đan kỳ tọa trấn kia, mà đóng vai trò người môi giới. Nha Bang ở các nơi của 10 nước liên hệ thông tin phố chợ tu tiên giới bản địa, làm cho giá cả tài nguyên tu tiên trở nên minh bạch hóa, cũng giới thiệu các nơi làm ăn qua lại, sau đó thu tiền thuê. Một loại hình thức thương nghiệp hoàn toàn mới như vậy, là trước kia chưa từng có, điều này khiến cho những môn phái có tu sĩ kim đan kỳ tọa trấn kia cũng không có lý do tìm phiền toái. Mà mặc dù có loại môn phái không nói đạo lý, muốn lấy thực lực cưỡng chế Nha Bang, cuối cùng cũng sẽ phát hiện, Nha Bang nhìn như do tán tu tạo thành, nhưng phía sau kỳ thực cũng có tu sĩ kim đan kỳ trông coi. Khi những môn phái không nói đạo lý này muốn cưỡng chế Nha Bang, những kim đan nổi danh khác liền đứng ra, thay Nha Bang ứng phó bọn họ. Cứ như vậy, Nha Bang cũng có được uy vọng và danh tiếng nhất định trong 10 nước Tây Hoang. Cũng không phải là không có môn phái sau khi nhìn thấy hình thức của Nha Bang, thèm muốn lợi ích, muốn bắt chước, tổ chức Nha Bang mới thay thế. Nhưng cuối cùng đều không ngoại lệ thất bại. Bởi vì căn cơ để Nha Bang có thể tổ chức thành là sự gia tăng luyện khí và khống chế của triều mộ nhân nguyên đan. Môn phái khác không có triều mộ nhân nguyên đan, muốn tổ chức một tổ chức vượt ngang 10 nước như Nha Bang, căn bản là không thể. Mà cũng không phải là không có môn phái đánh chủ ý lên triều mộ nhân nguyên đan. Nhưng khi những môn phái kia biết được triều mộ nhân nguyên đan đều đến từ một vị tu sĩ nguyên anh cảnh, liền từng người ỉu xìu. Tu sĩ nguyên anh cảnh, há lại bọn họ có thể trêu chọc. Thế là, Nha Bang cứ như vậy thành công đứng vững ở 10 quốc Tây Hoang. Thời gian thấm thoát, thoáng chốc 10 năm liền trôi qua. Ngưu Quốc, Triều Thành, cuối thu. Triều Thành sau 10 năm, rất nhiều nơi trong thành trì đều trở nên không còn như trước. Có một số kiến trúc trở nên cũ kỹ, hư hại, cũng có nhiều chỗ mọc lên rất nhiều lầu các mới tinh mà trước kia không có. Mầm lâu chính là kiến trúc lầu các mà Triều Thành 10 năm trước không có. Với tư cách là lầu các mới được xây dựng 5 năm trước, sau khi Nha Bang lớn mạnh, mặc dù đã trải qua 5 năm, gỗ sơn của mầm lâu vẫn chưa có vẻ già cũ. Một ngày này, trong gió thu hiu quạnh, một chiếc xe ngựa chậm rãi lái vào Triều Thành, đi thẳng đến cửa mầm lâu dừng lại. Hai tên hộ vệ cầm đao ở cửa thấy thế, lập tức tiến lên khiển trách quát mắng người đánh xe lớn tuổi, người nào đến? Đây là nơi quan trọng của Nha Bang, ngoại trừ xe ngựa của bản bang, xe ngựa khác không được phép dừng ở đây, mau chóng tránh ra. Người đánh xe lớn tuổi bị quát tháo lập tức hoảng sợ, quay đầu nhìn về phía màn xe, liền muốn vội vàng hỏi thăm. Nhưng vào lúc này, một giọng nói trầm ổn bình thản từ phía sau màn xe truyền đến, lão nhân gia không cần kinh hoàng. Nương theo tiếng nói, màn xe vén lên, một thanh niên gầy gò từ trên xe bước xuống. Ngươi, hộ vệ cầm đao ở cửa liền muốn lên tiếng chất vấn, nhưng ánh mắt bình tĩnh của thanh niên hơi chuyển, nhìn về phía tên hộ vệ cầm đao này. Sau đó, liền thấy tên hộ vệ cầm đao này hai mắt trợn ngược, phanh một tiếng ngã xuống đất. Một tên hộ vệ khác thấy thế, lập tức kinh hãi, một tay cầm đao, liền muốn rút ra, nhưng không đợi hắn rút đao ra, ánh mắt bình tĩnh của thanh niên lại lần nữa hơi chuyển, nhìn về phía hắn, phanh, một tiếng vang trầm truyền đến. Tên hộ vệ cầm đao này cũng ngã xuống đất. Những người tuần phòng trong mầm lâu thấy thế, từng người sợ hãi, tranh nhau nhau rút đao, như lâm đại địch. Nhưng vào lúc này, dừng tay, một tiếng quát nghiêm khắc từ trong mầm lâu truyền đến. Ngay sau đó, liền thấy một nam tử thanh niên, thân sắc uy nghiêm bước nhanh từ trong mầm lâu đi ra, dọc đường, nhân viên của mầm lâu nhìn thấy người này, nhao nhao hô to: "Bang chủ, bang chủ, bang chủ!" Người tới chính là bang chủ của Nha Bang Ngưu Quốc. Thế nhưng, khi vị Nha Bang bang chủ này đi tới ngoài cửa, nhìn thấy thanh niên trước xe ngựa, hắn, người có thần sắc uy nghiêm, lại lộ ra nụ cười thân thiết mà người ngoài chưa từng thấy qua, ân cần hỏi thăm: "Tiền bối, người rốt cục đã trở lại rồi." Hai người này không ai khác, chính là Tô Lăng, người đã xa cách 10 năm, du lịch 10 nước sau khi trở về. Còn có Phương Duyên, sau 10 năm, đã trở thành bang chủ Nha Bang của Ngưu Quốc. "Phương tiểu tử, 10 năm không gặp, khí sắc của ngươi không tệ." Nghe được Phương Duyên ân cần hỏi thăm, Tô Lăng hai tay chắp sau lưng, bình thản nói ra.
10 năm trôi qua, Phương Duyên đã sớm không còn là thiếu niên giàu hoạt lúc trước, mà biến thành một tráng niên long tinh hổ mãnh, khí chất uy nghiêm. Vốn đã làm việc đắc lực, rất có năng lực, hắn, dưới sự trọng dụng của Tô Lăng, đã đem Nha Bang Ngu Quốc kinh doanh đến hô mưa gọi gió. Đồng thời, ở vị trí cao, hắn cũng nuôi dưỡng một chút khí tức của người ở vị trí cao, điều này có thể nhìn ra từ việc mọi người dọc đường đều tôn kính gọi hắn là bang chủ. Mặt khác, trong 10 năm này, dưới sự trợ giúp cải thiện thể chất của Triều Mộ Nhân Nguyên Đan của Tô Lăng, tốc độ luyện khí của Phương Duyên cũng tăng lên không ngừng, đã sớm thoát ly hàng ngũ tu sĩ bình thường. Bây giờ Phương Duyên, tu vi đã đột phá trúc cơ kỳ, còn tu luyện nhiều môn pháp thuật thần thông, có không ít pháp khí, năng lực đấu pháp trong số tu sĩ cùng cảnh giới cũng được coi là trung thượng tầng. Đương nhiên, hắn sở dĩ có thể trở thành bang chủ của Nha Bang, chủ yếu dựa vào sự vun trồng và năng lực của Tô Lăng. Hoàn toàn nhận thức được điểm này, cho dù đã qua 10 năm, Phương Duyên vẫn như cũ, bởi vậy, hắn lại lần nữa nhìn thấy Tô Lăng, vẫn là bộ dáng như 10 năm trước. Đây hết thảy đều nhờ tiền bối vun trồng. Sau khi nghe Tô Lăng khách sáo tán dương, Phương Duyên giống như 10 năm trước, thuần thục nịnh nọt. Điều này khiến cho các thành viên Nha Bang xung quanh thấy kinh dị không thôi, bởi vì bọn họ chưa từng thấy qua bang chủ như vậy. Mà đồng thời với sự kinh dị, bọn họ cũng không nhịn được hiếu kỳ về thân phận của Tô Lăng. Người này rốt cuộc là ai? Vậy mà có thể khiến cho bang chủ nhiệt tình như vậy. Tiền bối, bên ngoài gió lớn, chúng ta vẫn là đi vào nói chuyện đi. Sau khi thuần thục nịnh nọt, Phương Duyên giang tay, dẫn hướng vào trong mầm lâu, nhiệt tình nói. Ân. Tô Lăng cũng không khách khí, hơi gật đầu, hai tay chắp sau lưng, đi vào mầm lâu. Trong lúc đi lại, tiền bối, người lần này trở về là muốn xem xét tình hình kinh doanh của Nha Bang Ngu Quốc sao? Tự mình dẫn Tô Lăng đi trong mầm lâu, cũng phân phó hạ nhân đi chuẩn bị thượng đẳng linh trà. Phương Duyên thăm dò hỏi Tô Lăng. Tô Lăng lần này trở về, đã sớm thông báo cho Phương Duyên, bởi vậy, Phương Duyên lúc này mới có thể kịp thời từ trong mầm lâu đi ra ngăn cản những hộ vệ kia. Bất quá, đối với mục đích trở về của Tô Lăng, Phương Duyên lại không rõ ràng, hoặc là nói, hắn vẫn không biết Tô Lăng rốt cuộc muốn làm cái gì. Mặc dù Phương Duyên không rõ ràng thế giới của tu sĩ Nguyên Anh cảnh là như thế nào, không có tầm mắt đó để đánh giá. Nhưng trong 10 nước Tây Hoang, phàm là tu sĩ Nguyên Anh cảnh cơ bản đều rất ít khi ra ngoài đi lại thế gian, đừng nói là để ý tới những tiểu tu sĩ như bọn họ. Đừng nói tu sĩ Nguyên Anh cảnh, ngay cả kim đan cao tu cũng rất ít khi xuất hiện trong thế tục. Nhưng Tô Lăng, vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh này, lại tương phản. Không chỉ thích du tẩu thế gian, mà còn thích làm mưa làm gió trong thế tục, một tay sáng lập Nha Bang, đem tổ chức này phát triển đến vượt ngang 10 nước Tây Hoang. Phương Duyên căn bản chưa từng thấy qua tu sĩ Nguyên Anh cảnh như vậy. Cũng bởi vậy, hắn cũng không hiểu Tô Lăng làm như vậy có mục đích gì. Trò chơi hồng trần, hay là đơn thuần không có việc gì, hoặc là do đại tu tâm huyết dâng trào, tùy ý tiến hành. Dù sao, thời gian 10 năm đối với tu sĩ Nguyên Anh cảnh mà nói, chẳng qua là một cái búng tay, nhàn rỗi nhàm chán, tùy tiện tìm một chút niềm vui cũng rất bình thường. Bất quá, đối với Phương Duyên mà nói, Nha Bang lại là một tổ chức thay đổi vận mệnh của hắn. Vốn chỉ là một đệ tử của tiểu môn phái mà Kim Đan lão tổ đã tọa hóa, mặc dù dưới cơ duyên xảo hợp có được trụ quang mảnh vỡ có thể gia tốc tốc độ tu luyện, nhưng điều này cũng mang đến họa diệt môn cho Thanh Huyền môn của hắn. Không có gì bất ngờ xảy ra, coi như hắn vẫn luôn giữ lại trụ quang mảnh vỡ gia tốc tu hành, nhưng do hạn chế của linh căn thiên phú và tài nguyên tu luyện, đời này của hắn có thể đột phá Kim Đan kỳ hay không vẫn là ẩn số. Thậm chí, đột phá trúc cơ kỳ, hắn cũng không nhất định có thể bình yên vượt qua. Nhưng bây giờ, hắn không chỉ trong vòng 10 năm ngắn ngủi trúc cơ thành công, còn trở thành bang chủ của Ngu Quốc Nha Bang, dưới một người, trên vạn người. Mặc dù hắn biết đây hết thảy đều là do Tô Lăng một tay ban cho, nhưng hắn vẫn vô cùng trân quý tất cả những điều này. Cũng bởi vậy, hắn muốn biết Tô Lăng sau 10 năm lại về Ngu Quốc, cũng đến Nha Bang có mục đích gì. Nếu không có việc gì thì tốt, nếu có chuyện, hắn muốn xem có thể sớm chuẩn bị hay không, xem có thể bảo toàn tâm huyết Nha Bang trong 10 năm này của hắn hay không. Tuy là do Tô Lăng một tay sáng lập, nhưng trong 10 năm này đều là hắn kinh doanh, có tình cảm. Mà Tô Lăng sau khi nghe được lời nói mang tính thăm dò của Phương Duyên, trong 10 năm này vẫn luôn dùng bản thân toàn chi để quan sát Phương Duyên kinh doanh Nha Bang, tự nhiên trong nháy mắt liền hiểu rõ ý nghĩ của đối phương. Hắn thần sắc dửng dưng nhìn Phương Duyên một chút, trả lời, có thể nói là vậy, cũng có thể nói là không. Phương Duyên vẻ mặt mờ mịt, không hiểu ý tứ của lời này. Tô Lăng lại không nói gì thêm, ngược lại mở miệng dò hỏi, Phương tiểu tử, Nha Bang Ngu Quốc bên này phát triển có trở ngại gì không? Trở ngại? Nghe được Tô Lăng hỏi thăm, Phương Duyên đầu tiên là khẽ giật mình, chợt trong lòng không khỏi hơi động. Một tổ chức muốn phát triển, làm sao có thể không có trở ngại? Bất luận là bên trong hay bên ngoài, cơ bản đều sẽ có. Bên ngoài không nói, tự nhiên là những sản nghiệp dưới cờ của những đại tông môn bản địa Ngu Quốc. Cho dù hình thức của Nha Bang cực kỳ mới, cơ bản không chen chân vào các sản nghiệp dưới cờ của đại tông môn, nhưng nói thế nào đây? Nhiều khi lòng người không thỏa mãn. Người khác đem sản nghiệp mà hắn không coi trọng, sau khi chỉnh hợp quy mô hóa, liền phát tài, sẽ khiến hắn cảm thấy tài nguyên này vốn nên là của mình, sau đó liền sinh lòng đố kỵ. Mặc dù hình thức của Nha Bang không chen chân vào sản nghiệp dưới cờ của đại tông môn,
Nhưng đại tông môn sau khi nhìn thấy nha bang đem những nghề mà bọn họ không coi trọng chỉnh hợp lại, trong lòng không công bằng, cũng tới tìm nha bang nhiều lần phiền phức. Bất quá, những phiền phức này đều bị tu sĩ Kim Đan do Tô Lăng khống chế ngăn cản, ngược lại cũng không sao. Thế nhưng, ngoại hoạn có thể phòng, nội ưu lại khó phòng. Mặc dù nha bang được thành lập, là thành lập trên sự gia tăng luyện khí và khống chế thân thể của Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Nhưng tương tự dưới sự khống chế, Tô Lăng, vị đại nhân vật phía sau, lại ở bên ngoài lâu dài, không để ý tới thế sự, để Phương Duyên quản lý nha bang ngu quốc, điều này tự nhiên cũng dẫn tới sự bất mãn của một số thành viên nha bang. Dựa vào cái gì mà đều bị Triều Mộ Nhân Nguyên Đan khống chế, chúng ta lại phải nghe ngươi ra lệnh làm việc. Đây là trong nội bộ nha bang xuất hiện một nhóm thành viên có tiếng nói bất đồng với Phương Duyên. Nhất là bản thân Phương Duyên, ngoại trừ năng lực làm việc khá tốt, bất luận là xuất thân, tu vi hay đấu pháp, đều không phải là hàng đầu. Rất nhiều lão nhân sơ kỳ của nha bang đều không phục Phương Duyên làm bang chủ nha bang ngu quốc. Sau đó, dưới sự thúc đẩy của thời gian, trong 10 năm, điều này liền tạo thành bè phái trong nội bộ nha bang, mạo hợp ý không hợp. Nhiều khi, Phương Duyên có một tư tưởng mới để phát triển nha bang, lại khó mà phổ biến. Ngu quốc rất lớn, hắn lại không có phân thân, chỉ có thể quản lý một phương, những nơi khác liền ngoài tầm tay với. Mà những tiếng nói phản đối hắn, rất nhiều đều đến từ nha bang ở những thành trì khác. Bây giờ nghe Tô Lăng hỏi đến việc phát triển của nha bang có trở ngại gì hay không, Phương Duyên lúc này trong lòng hơi động, muốn mượn cơ hội này chỉnh đốn những tiếng nói phản đối hắn. Thế là, liền thấy hắn hướng phía Tô Lăng chắp tay cung kính nói, có tiền bối chỉ dẫn phương hướng lớn. Nha bang của các quốc gia phát triển tự nhiên không có vấn đề gì lớn, cho dù có một chút vấn đề nhỏ nội bộ, tiểu nhân cũng sẽ cố gắng vượt qua, xin tiền bối yên tâm. Hắn trước nịnh nọt Tô Lăng một phen, sau đó mới nhẹ nhàng để lộ ra có một chút vấn đề nhỏ nội bộ. Tô Lăng cũng nghe dây cung biết ý, nhíu mày lại, hỏi, nội bộ có vấn đề gì? Trên thực tế, hắn đương nhiên biết vấn đề nội bộ của nha bang ngu quốc bên này là gì, dù sao mỗi một viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan đều là một phần huyết nhục trong cơ thể hắn. Mà trí lực và tinh thần của hắn đều có thuộc tính cao tới hơn 3.700 điểm, có thể khống chế tinh chuẩn mỗi một phần huyết nhục ký sinh, thăm dò được mỗi một hành động của chủ thể ký sinh. Cho nên, vấn đề nội ưu của nha bang kỳ thực vốn là hắn cố ý bỏ qua, hoặc là nói làm như không thấy. Kỳ thực không phải là vấn đề gì lớn. Phương Duyên dưới sự truy hỏi của Tô Lăng, thở dài kể về những trở ngại gặp phải trong nội bộ nha bang ngu quốc. Trong lúc giảng giải, hai người cũng đi tới đình viện nơi ở của Phương Duyên trong mầm lâu. Hai người ngồi trên ghế đá ở bàn đá trong đình viện, Phương Duyên vừa pha thượng đẳng linh trà chiêu đãi Tô Lăng, vừa kể xong việc bản thân nhiều lần nghĩ ra biện pháp tốt để phát triển nha bang, kết quả đều khó mà phổ biến. Cuối cùng, hắn thở dài tổng kết nói kỳ thực lão Tằng bọn họ ngăn cản ta cũng là vì nha bang suy nghĩ, ta có thể hiểu được, nha bang cũng không phải mới thành lập, không cần phải quyết đoán phát triển, nhưng tiểu nhân vẫn luôn ghi nhớ phân phó của tiền bối, để cho ta đem nha bang phát triển lớn mạnh, có thể là ta quá tự tin. Một phe nhìn như lý giải lời nói, nhưng lại đem bản thân tạo thành tận tâm tận lực nỗ lực, lại không được lý giải như hoa sen trắng, còn đem những người khác hạ thấp thành chướng ngại vật cản trở sự phát triển của nha bang. Không thể không nói, Phương Duyên trong 10 năm này, phương diện ăn nói cũng tiến bộ không ít. Mà lão Tằng bọn họ trong miệng Phương Duyên kỳ thực không phải là người khác, chính là 10 năm trước, Tằng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên và những người khác bị Phương Duyên lừa đến sườn đồi bằng Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Là những người đầu tiên nuốt Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, Tằng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên cũng được coi là lão nhân. Sau khi nha bang ngu quốc phát triển, Tằng Bạch Nghị và Hà Minh Huyên cũng gia nhập. Mà Thiên Kiếm môn và Bách Hoa cốc mà hai người này thuộc về, phía sau lại có tu sĩ Kim Đan kỳ Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt làm chỗ dựa, nhanh chóng có được một vị trí trong nha bang. Bây giờ 10 năm trôi qua, Tằng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên mấy người cũng đều là nguyên lão của nha bang ngu quốc, thiên phú tốt hơn Phương Duyên, cũng đều từng người đột phá trúc cơ kỳ, tu luyện không ít pháp thuật thần thông, thu được pháp khí tiện tay, đấu pháp đều lợi hại hơn Phương Duyên. Phe phái do hai người dẫn đầu, cũng là đầu mục chủ yếu phản đối Phương Duyên. Lúc trước bị Phương Duyên lừa gạt mới bị quản chế, sau này mâu thuẫn giai cấp giữa thiên tài đại tông môn và nhân vật nhỏ xuất thân, thù mới hận cũ giữa song phương, có thể nói tích lũy 10 năm lâu. Lão phu biết. Sau khi nghe xong Phương Duyên giảng thuật, trong đình viện, Tô Lăng bưng lên thượng đẳng linh trà trước mặt, nhấp một ngụm, nói ra, nói đơn giản, Phương tiểu tử, ngươi cảm thấy Tằng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên bọn họ cản trở ngươi phát triển nha bang đúng không? Không thể nói như vậy, chỉ là mọi người có ý nghĩ khác biệt. Phương Duyên nghe được Tô Lăng nói thẳng như vậy, lập tức muốn biểu đạt uyển chuyển hơn. Nhưng Tô Lăng lại chỉ bưng trà, thân sắc dửng dưng nhìn hắn, lại lần nữa thẳng thắn hỏi, ngươi cứ nói có phải thế không? Phải. Sau khi tự định giá, Phương Duyên cuối cùng vẫn thẳng thắn gật đầu trả lời. Thấy thế, Tô Lăng khẽ gật đầu, nói ra, tốt, vậy ngươi đi theo ta một chuyến. Tiếng nói vừa dứt, Phương Duyên đột nhiên cảm giác thân hình bỗng nhiên bay lên, băng ghế đá đang ngồi đột ngột mọc lên từ mặt đất. Không chỉ là băng ghế đá, mà là một phương thổ địa dưới bàn đá trong đình viện của hắn, đều đột ngột mọc lên từ mặt đất. Một phương thổ địa này không ngừng lên tới không trung triều thành. Khi Phương Duyên có thể đem toàn bộ toàn cảnh triều thành thu vào đáy mắt, giọng nói của Tô Lăng lại lần nữa bình thản truyền đến, nhắm mắt lại, không nên nhìn xung quanh. Phương Duyên nghe vậy,
lập tức vội vàng nhắm hai mắt lại. Một lúc sau, siêu, một cỗ cảm giác xuyên qua mãnh liệt đến cực hạn bỗng nhiên truyền đến. Loại cảm giác này kéo dài một lát sau mới biến mất. Sau khi loại cảm giác xuyên qua mãnh liệt đến cực hạn này biến mất, giọng nói của Tô Lăng lại lần nữa bình thản truyền đến rồi, có thể mở mắt. Phương Duyên nghe xong khẽ giật mình, chợt mở hai mắt ra. Vô thức, hắn nhìn về phía xung quanh, sau đó, hắn lông mày dần dần nhíu lại. Bọn họ vẫn ở trên không trung thành trì, nhưng kỳ quái là, Phương Duyên phát hiện cách cục của thành trì phía dưới dường như không quá giống triều thành của hắn. Cũng trong lúc hắn nổi lên nghi hoặc như vậy, một phương thổ địa có bàn đá băng ghế đá mà hai người đang ngồi, nhanh chóng rơi xuống phía dưới thành trì. Theo rơi xuống, kiến trúc của thành trì phía dưới cũng càng ngày càng rõ ràng. Đột nhiên, Phương Duyên mở to hai mắt. Hắn thấy được một tòa lầu các quen thuộc. Đó là kiến trúc mà triều thành của hắn không có, ngược lại là kiến trúc đặc sắc của Lâm Thành, cách triều thành ngoài mấy trăm dặm. Chẳng lẽ chỉ trong khoảnh khắc vừa rồi, bọn họ đã từ triều thành đi tới Lâm Thành? Suy nghĩ này khiến hắn kinh dị, lập tức hiện lên trong lòng hắn. Một lúc sau, suy nghĩ này của hắn đã được nghiệm chứng. Một phương thổ địa có bàn đá băng ghế đá mà bọn họ đang ngồi, đáp xuống trên không của một tòa lầu các đặc sắc, chính là mầm lâu của Lâm Thành. Tằng Bạch Nghị, đi ra gặp ta. Giọng nói bình thản, trong nháy mắt truyền khắp mầm lâu của Lâm Thành. Phía dưới Lâm Thành mầm lâu, lập tức hỗn loạn lung tung, mọi người nhao nhao ngẩng đầu nhìn về phía trên đỉnh đầu. Lập tức nhìn thấy hai bóng dáng ngồi đối diện giữa không trung, quả thực là Diệu Pháp tiên gia, hiển lộ rõ tiêu dao. Người nào dám xông vào mầm lâu ta? Một tiếng quát mắng truyền đến. Trong Lâm Thành mầm lâu, một bóng dáng ngự khí bay lên, chính là Tằng Bạch Nghị. Chỉ là, khi hắn ngự khí bay lên, nhìn thấy Tô Lăng và Phương Duyên đang ngồi đối diện giữa không trung, lập tức cả người ngây ngẩn. Nhất là nhìn thấy Tô Lăng, trong 10 năm này, hắn không liên lạc được nhiều với Tô Lăng. Trong đầu trong nháy mắt lóe lên thủ đoạn khó lường của Tô Lăng lúc trước, ngay cả tu sĩ Kim Đan kỳ cũng không có chút sức chống cự. Điều này lập tức khiến sắc mặt hắn hơi trắng bệch, sau đó, liền thấy hắn đứng ở trên pháp khí phi hành, cung kính cúi đầu thở dài với Tô Lăng. Trên mặt miễn cưỡng cười ân cần hỏi thăm, thì ra là tiền bối đại giá Quang Lâm, vãn bối không có từ xa tiếp đón, xin tiền bối thứ lỗi. Thế nhưng, đối mặt với sự ân cần hỏi thăm của hắn, Tô Lăng lại thần sắc dửng dưng nhìn hắn một cái, không nói nhảm, lực lượng tinh thần vung ra, thuật thôi miên phát động. Ông, nương theo một tiếng vù vù, hai mắt Tằng Bạch Nghị lập tức trở nên tan rã. Lúc này, Tô Lăng bình thản mở miệng hỏi, "Tằng Bạch Nghị, nghe nói ngươi nhiều lần cản trở Phương Duyên phổ biến, phát triển nha bang, có phải thế không?" "Phải." Tằng Bạch Nghị, ngay trước mặt đám bang chúng của mầm lâu ở Lâm Thành, ánh mắt tan rã mờ mịt trả lời. Điều này lập tức khiến đám bang chúng nha bang phía dưới mầm lâu ở Lâm Thành xôn xao. Mà Tô Lăng lại không để ý tới sự xôn xao phía dưới, lại lần nữa bình thản hỏi, "Vì sao ngươi muốn làm như thế?" "Bởi vì ta ghen tị với Phương Duyên, hắn, một kẻ không có xuất thân bối cảnh, cũng không có thiên phú tu luyện, dựa vào cái gì trở thành bang chủ nha bang, chỉ huy tất cả chúng ta làm việc." Tằng Bạch Nghị lại lần nữa phơi bày tiếng lòng của mình, đồng thời, không biết có phải hay không là chuyện này vẫn luôn khiến hắn như nghẹn ở cổ họng. Trong trạng thái thôi miên, khi nói ra những lời này, hắn lại bộc lộ một chút cảm xúc dao động. Mà những lời này, tự nhiên lại lần nữa khiến cho đám bang chúng nha bang phía dưới mầm lâu một mảnh xôn xao. Thấy cảnh này, Tô Lăng biết hiệu quả hắn muốn đã gần đạt được, thế là suy nghĩ khẽ động, giải trừ thôi miên đối với Tằng Bạch Nghị, sau đó chất vấn nói, "Tằng Bạch Nghị, ngươi thân là đà chủ một phương của nha bang, không vì sự phát triển của nha bang suy nghĩ, còn 5 lần 7 lượt cản trở mệnh lệnh phát triển nha bang của Phương Duyên, phải chịu tội gì?" Tằng Bạch Nghị, ngươi đã tỉnh táo lại, ban đầu cảm thấy kỳ quái trước sự bàn tán đột nhiên xuất hiện phía dưới mầm lâu. Lúc này nghe được Tô Lăng chất vấn, trong đầu hắn lập tức lại lần nữa nhớ tới thủ đoạn khó lường của Tô Lăng. Chẳng lẽ vừa rồi ta bị đối phương khống chế? Ý nghĩ này vừa xuất hiện, Tằng Bạch Nghị trong lòng cơ hồ chắc chắn, nếu không phía dưới không thể nào xuất hiện sự bàn tán mà hắn không hề hay biết, thế là sắc mặt hắn lập tức trở nên tro tàn. Mà lúc này, giọng nói của Tô Lăng lại lần nữa bình thản truyền đến, "Ngươi đã không nói gì, vậy thì do lão phu định tội cho ngươi. Thân là đà chủ một phương, nắm giữ quyền lực cản trở sự phát triển của bản bang, tội đáng chém, nhưng nể tình ngươi 10 năm này vì bản bang tận lực, không có công lao cũng có khổ lao, lão phu liền tước đoạt tu vi 10 năm của ngươi, ngươi có lời gì không?" Bạch Nghị không lời nào để nói. Nghe được lời nói của Tô Lăng, nhớ lại thủ đoạn khó lường của Tô Lăng, Tằng Bạch Nghị mặt xám như cho lắc đầu trả lời. Bất quá đồng thời, trong lòng hắn cũng dâng lên một chút hiếu kỳ, tước đoạt tu vi 10 năm của hắn, đây là hình phạt gì, làm thế nào để thực hiện? Trên thực tế, không chỉ hắn có nghi hoặc này, Phương Duyên, còn có đám bang chúng của mầm lâu ở Lâm Thành phía dưới, cũng có nghi hoặc giống nhau. Nhưng một giây sau, Tô Lăng liền dùng hành động để giải thích nghi hoặc cho bọn họ. Chỉ thấy sau khi Tằng Bạch Nghị trả lời không lời nào để nói, Tô Lăng đang ngồi trên không trung nhẹ nhàng nâng tay vẫy một cái. Trên thân Tằng Bạch Nghị bỗng nhiên thoát ra một đống thịt tỏa ra chấn động chân nguyên, trực tiếp bay về phía Tô Lăng. Mà khí tức của Tằng Bạch Nghị cũng trong nháy mắt từ trúc cơ kỳ rơi xuống trở về luyện khí kỳ. 10 năm bố cục, Tô Lăng rốt cục lộ ra nanh vuốt, chỉ vì một lần thu hoạch này. Hắn khống chế tất cả triều mộ nhân nguyên đan ký sinh trong cơ thể bang chúng nha bang,
chính là vì để những tán tu này hoặc đệ tử của các môn phái tu tiên vừa và nhỏ giúp hắn luyện khí tu tiên. Thế giới tiên hiệp này luyện khí tu chân là quá trình một người tu luyện năng lượng, đồng thời tiến hành khống chế, chiết xuất. Mà trong quá trình này, năng lượng tu luyện cũng sẽ trả lại cho thân thể, để tu sĩ có được tuổi thọ kéo dài. Mặc dù do công pháp tu luyện khác nhau, năng lượng tu luyện có thuộc tính năng lượng khác nhau, đối với người có thể chất khác nhau, độ phù hợp cũng khác biệt, đồng thời, năng lượng có thuộc tính xung đột lẫn nhau hoặc tương sinh, khi va chạm cũng sẽ có phản ứng khác biệt. Điều này dẫn đến việc luyện khí tu tiên là một quá trình nhất định phải chú ý cẩn thận, không cẩn thận, rất có thể sẽ bị chính năng lượng mình luyện ra làm bị thương. Nhưng đối với Tô Lăng, người có 3 loại thuộc tính thân thể cao tới 999.99, những điều này kỳ thực không phải là vấn đề. Thân thể cường đại cho phép hắn có thể chịu đựng được tính bạo của linh khí nguyên thủy khi luyện khí, cũng nhanh chóng khôi phục. Mà vấn đề về độ phù hợp khi tu luyện của các thể chất khác nhau, đối với Tô Lăng, người có ý thức mạnh mẽ, có thể dẫn động một khu vực lớn thiên địa linh khí, càng không phải là vấn đề. Về phần điểm khác biệt về thuộc tính năng lượng, ba đan điền thượng, trung, hạ của nhân thể cũng có thể giải quyết vấn đề này một cách dễ dàng. Tô Lăng, người dấn thân vào thế giới này với giá trị cực hạn của thân thể ở thế giới một chiều, có ưu thế tuyệt đối tự nhiên về mặt tu luyện. Bất quá, dù vậy, Tô Lăng sau khi tính toán ra, mình ở thế giới này chỉ có 70 năm, vẫn cảm thấy tốc độ tu luyện thông thường quá chậm. Thế là, hắn liền nghĩ đến biện pháp dùng huyết nhục ký sinh tu sĩ bình thường, để tu sĩ bình thường giúp hắn luyện khí. Cho dù biện pháp này kỳ thực cũng có không ít tai hại, ví dụ như tu sĩ khác nhau, tu luyện công pháp khác biệt, chân khí hoặc chân nguyên luyện ra cũng có thuộc tính khác biệt. Còn có, một khi hắn tiến hành thu hoạch, động tĩnh quá lớn, sớm muộn cũng sẽ bị tu sĩ nguyên anh cảnh của tu tiên giới phát hiện, dễ dàng gây ra sự phản đối của các tu sĩ trong tu tiên giới, coi hắn là ma đầu. Nhưng từ một góc độ khác mà xem, làm như vậy kỳ thực cũng có lợi ích tương ứng. Đầu tiên là giải quyết vấn đề tích lũy tu luyện của hắn. Mặc dù tu sĩ khác nhau, tu luyện công pháp khác biệt, chân khí hoặc chân nguyên luyện ra có thuộc tính khác biệt, hắn không thể thu hoạch toàn bộ. Nhưng hắn cũng không cần thu hoạch toàn bộ, chỉ cần lựa chọn thu hoạch là được. Đây cũng là nguyên nhân Tô Lăng tiêu tốn 10 năm thời gian, du lịch 10 nước Tây Hoang, phát triển nha bang ở mỗi quốc gia. Công pháp luyện khí tu tiên của tu tiên giới, năng lượng thuộc tính có thể luyện được cũng chỉ có 9 loại, kim mộc thủy hỏa thổ ngũ hành, còn có dị biến phong lôi băng ám. Trong đó dị biến phong lôi băng ám còn phi thường hiếm thấy, đại chúng chỉ có kim mộc thủy hỏa thổ ngũ hành. Chỉ cần số lượng tu sĩ phát triển đủ nhiều, như vậy tu sĩ tu luyện cùng một loại thuộc tính năng lượng, cho dù chiếm tỷ lệ ít, nhưng số lượng cuối cùng cũng sẽ tương đối đáng kể. Chỉ cần tùy tiện mượn cớ, thậm chí không cần cớ, trực tiếp cưỡng ép đem những tu sĩ tu luyện cùng thuộc tính chân nguyên với mình này thu hoạch. Tô Lăng trong thời gian ngắn có thể đem thuộc tính năng lượng của bản thân tăng lên đến cực hạn của một chiều. Điều này không chỉ có thể giúp Tô Lăng tiết kiệm rất nhiều thời gian tu luyện, nếu hành vi này bị bại lộ, thậm chí còn có thể khiến cho hắn uy danh truyền xa, dẫn tới sự chú ý của toàn bộ tu sĩ tu tiên giới, từ đó sinh ra liên quan với càng nhiều tu sĩ. Nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những tu sĩ này, biết được tung tích của trụ quang mảnh vỡ cũng không chừng. Nói tóm lại, kế hoạch thu hoạch này của Tô Lăng, lợi vẫn lớn hơn hại. Đương nhiên, công pháp khác nhau, chân khí hoặc chân nguyên tu luyện ra cũng có sự khác biệt về độ tinh khiết. Cho nên, sau khi thu hoạch, còn cần tinh luyện một phen mới có thể đem những tu vi thu hoạch được này dung hợp vào tu vi của bản thân. Bởi vậy, Tô Lăng sau khi thu hoạch được tu vi của Tằng Bạch Nghị, cũng không lập tức dung nhập vào bản thân, chỉ thu vào trong tay áo. Nhưng dù là như vậy, hành vi lấy đi tu vi của Tằng Bạch Nghị của hắn vẫn chấn kinh tất cả mọi người của nha bang, bao gồm cả Phương Duyên đang ngồi đối diện hắn. Tiền bối, nhìn Tằng Bạch Nghị, người có tu vi từ trúc cơ rơi xuống luyện khí, Phương Duyên mặt đầy chấn động, muốn nói gì, lại không biết nói gì. Mà Tằng Bạch Nghị, người bị lấy đi tu vi, trên mặt đầu tiên là ngạc nhiên, sau đó là nỗi sợ hãi vô tận. Tiền bối, vãn bối biết sai, xin tiền bối đừng lấy đi tu vi của vãn bối. Vãn bối không dám trái lệnh Phương bang chủ nữa. Van cầu tiền bối giơ cao đánh khẽ, tha cho vãn bối lần này. Mất đi tu vi, đối với một tu sĩ mà nói, không nghi ngờ gì là lấy mạng hắn. Tằng Bạch Nghị sau khi kinh ngạc, hoảng sợ, trong nháy mắt liền sợ hãi, lập tức kinh sợ mở miệng cầu xin tha thứ, khẩn cầu Tô Lăng đem tu vi đã lấy đi trả lại cho hắn. Thời gian 10 năm, đối với tu sĩ mà nói không coi là nhiều, nhưng đó là đối với Kim Đan, Nguyên Anh những tu sĩ này. Đối với tu sĩ luyện khí kỳ và trúc cơ kỳ mà nói, thời gian 10 năm vẫn có chút nhiều. Nhất là tu sĩ luyện khí kỳ, tuổi thọ không khác biệt lớn so với người bình thường, nhiều lắm là sống lâu hơn người bình thường 20-30 năm, đến trăm tuổi là cực hạn. Thời gian 10 năm liền đi 1/10. Với lại, Tằng Bạch Nghị còn trong 10 năm này, từ luyện khí kỳ đột phá đến trúc cơ kỳ, điều này so với việc lãng phí 10 năm ở luyện khí kỳ còn khó chịu hơn nhiều. Bởi vì đã từng có được, cho nên sau khi mất đi mới càng thêm thống khổ. Thế nhưng, Tô Lăng lại căn bản không để ý tới hắn, ngược lại ánh mắt nhìn về phía mầm lâu phía dưới, bình thản mở miệng nói ra, Tằng Bạch Nghị cản trở sự phát triển của nha bang, trừng phạt đích đáng, những kẻ bè phái cùng hắn cũng có tội, khi cùng tội luận xử. Dứt lời, Tô Lăng lại lần nữa giơ tay vẫy một cái, lập tức, trong mầm lâu phía dưới, trên thân một bộ phận bang chúng, giống như Tằng Bạch Nghị,
nhanh chóng thoát ra một đống thịt tỏa ra chấn động chân khí, bay tới. Mà theo những đống thịt tỏa ra chân khí này bay ra, những bang chúng có thịt bay ra trong mầm lâu phía dưới kia, từng người cũng đều tu vi xuất hiện rút lui. Không, tu vi của ta, tu vi của ta. Không cần a, ta vất vả tu luyện mới có ngày hôm nay. Không cần lấy đi tu vi của ta, không cần lấy đi tu vi của ta. Tiếng kêu thảm thiết đau khổ liên tiếp. Rất nhiều bang chúng nha bang bị lấy đi tu vi, quỳ phục trên mặt đất, kêu cha gọi mẹ. Mà cho dù là những thành viên nha bang may mắn không cùng phe với Tằng Bạch Nghị, không bị lấy đi tu vi, nhưng nhìn thấy các đồng liêu xung quanh kêu thảm thiết, cũng từng người có ý thỏ chết cáo buồn. Vất vả tu luyện hơn nửa đời tu vi, vậy mà có thể bị người tùy tiện lấy đi, điều này làm sao không khiến bọn họ thỏ chết cáo buồn. Tương tự, trong lòng Phương Duyên cũng hiện ra cảm xúc giống như vậy. Bất quá, hắn vẫn luôn có nhận thức rõ ràng về bản thân, biết hết thảy đều là do Tô Lăng ban cho, đối phương nếu thật sự lấy đi, hắn cũng không có cách nào. Chỉ là, đối với việc Tô Lăng một cái lấy đi tu vi của nhiều bang chúng mầm lâu ở Lâm Thành như vậy, hắn cảm thấy có chút không ổn, rất có thể sẽ ảnh hưởng đến lòng người và sự gắn kết, thế là hắn suy nghĩ một chút, uyển chuyển mở miệng nói ra: "Tiền bối, ngăn cản tiểu nhân phổ biến ý nghĩ phát triển chỉ có lão Tằng bọn họ, những người khác cũng cùng luận xử, e rằng không ổn." Mà Tô Lăng chỉ bình thản nhìn hắn một cái, dửng dưng nói ra: "Đã tiếp tay cho giặc thì phải chuẩn bị tinh thần bị thanh lý khi đánh hổ, đều là người lớn, đạo lý này chẳng lẽ còn không hiểu sao?" Lời này vừa nói ra, Phương Duyên lập tức á khẩu không trả lời được. Tốt rồi, chuyện ở đây, đi chạm tiếp theo. Khi tất cả các khối thịt thoát ly khỏi thân thể bang chúng nha bang, bay lên không trung, bị Tô Lăng phất ống tay áo thu vào, Tô Lăng nói ra: "Nhắm mắt lại." Phương Duyên nghe vậy, mắt co rụt lại, còn có chạm tiếp theo. Lần này, hắn không nhắm mắt lại trước. Thế nhưng, hắn không nhắm mắt, Tô Lăng lại sẽ không chờ hắn. Diêu, hai người ngồi đối diện trên không, không thèm để ý tới tiếng kêu thảm thiết của mầm lâu ở Lâm Thành phía dưới, bỗng nhiên tăng tốc, với thế sét đánh không kịp bưng tai bay về phía tòa thành trì tiếp theo. Một ngày này, hai người liên chiến 6 thành của Ngu quốc, xử lý bè phái đối lập của 6 phân đà nha bang, tổng cộng có mấy ngàn bang chúng bị Tô Lăng lấy đi tu vi. Mà động tác lớn như vậy tự nhiên cũng dẫn tới sự chú ý của đông đảo môn phái và các tu sĩ của tu tiên giới Ngu quốc, khắp nơi bàn tán xôn xao. Nghe nói gì chưa? Hàn Tùng, đại tu phía sau màn của nha bang, rốt cục xuất hiện. Há chỉ có xuất hiện, nghe nói còn tiến hành thanh lý nội bộ các phân đà của nha bang Ngu quốc. Ta đã nói nha bang sao có thể mới xuất hiện đã lớn mạnh, thì ra phía sau màn của nha bang thật sự có một vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh tọa chấn. Chuyện này không phải sớm đã có tin đồn sao? Ngươi bây giờ mới biết. Nếu phía sau nha bang không có tu sĩ Nguyên Anh cảnh, ngươi cho rằng Thái Hạo Tông sẽ mặc kệ nó phát triển? Trước kia cũng chỉ là các loại tin đồn, lần này chính chủ phía sau màn thật sự xuất hiện, làm sao có thể giống nhau? Nghe nói hôm nay đại thanh lý, nha bang Ngu quốc có mấy ngàn tu sĩ bị lấy đi tu vi, không biết là thật hay giả. Là thật, ta có một vị đạo hữu chính là bang chúng nha bang, bất quá hắn may mắn không bị lấy đi tu vi, nhưng theo hắn nói, những tu sĩ bị lấy đi tu vi kia, tu vi bị lấy đi cơ bản đều là thời gian gia nhập nha bang, không phải là lấy đi tất cả tu vi, vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh kia vẫn lưu lại một đường. Ai, ta nếu cũng có thể có được uy phong như vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh này thì tốt. Đừng có nằm mơ, người ta trúc cơ đều khó khăn, còn Nguyên Anh. Ký chủ bị Trần Lâm chú ý, song phương sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Trần Lâm tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Trần Lâm, nam, 53 tuổi, người Ngu quốc. Ký chủ bị Cố Thu chú ý, song phương sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Cố Thu tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Cố Thu, nữ, 43 tuổi, người Ngu quốc. Ký chủ bị Lý Sơn Hà chú ý, song phương sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Lý Sơn Hà tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Lý Sơn Hà, nam, 28 tuổi, người Ngu quốc. Trong lúc tu tiên giới Ngu quốc bàn tán xôn xao về hành vi đại thanh lý của Tô Lăng, thông tin về những tu sĩ này tự động sao chép trong đầu hắn. Trên đời này không có bức tường nào không lọt gió. Trong 10 năm này, Tô Lăng cũng không cố ý che giấu danh tính, ngoại trừ đối với Phương Duyên, hắn tiết lộ họ Tô, những lúc khác, hắn đi lại 10 nước Tây Hoang, đều dùng tên Hàn Tùng. Mà trong 10 năm, hắn khống chế tán tu của 10 nước, ít nhiều cũng sẽ có gặp gỡ với tu sĩ của 10 nước, thậm chí là Nguyên Anh đứng sau màn của 10 nước. Điều này đều khiến cho tên Hàn Tùng của hắn bị tiết lộ. Chỉ bất quá, tu sĩ đã gặp qua Tô Lăng, cơ bản đều đã thấy qua thủ đoạn của Tô Lăng, cũng không dám vọng nghị Tô Lăng. Mà những Nguyên Anh kia cũng không nhàm chán đến mức đi khắp nơi truyền bá tên Hàn Tùng của hắn. Bởi vậy, trên phố vẫn luôn lưu truyền nha bang phía sau là một vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh đang thao túng, nhưng không biết tục danh. Lại thêm hắn không hay lộ diện, cho nên cơ bản đều là các loại tin đồn, tu sĩ bình thường của 10 nước Tây Hoang đều có thái độ nửa tin nửa ngờ. Thẳng đến lần này, hắn xuất hiện ở Ngu quốc, chỉnh đốn nha bang Ngu quốc, còn một ngày bôn ba 6 tòa phân đà, lúc này mới nghiệm chứng tính chân thực của những tin đồn kia, sau đó dưới sự chú ý cao độ của các tu sĩ Ngu quốc, danh tính lúc này mới được truyền ra. Thời gian ban đêm, Tô Lăng, người đang phi hành giữa tầng mây, nhìn thông tin về cuộc đời không ngừng được sao chép tự động trong đầu, trên mặt không có chút cảm xúc nào.
Sau khi trải qua việc thông tin của mấy tỷ người trong nháy mắt bùng nổ, hắn đã sớm không còn ngạc nhiên trước việc thông tin về cuộc đời không ngừng được sao chép trong đầu lúc này. Lúc này, hắn đang phi hành trên hoang dã, chuẩn bị tìm kiếm một nơi bí ẩn. Ban ngày liên chiến 6 tòa thành, thu tu vi luyện khí của mấy ngàn tu sĩ trong những năm gia nhập nha bang. Cho dù phần lớn trong đó đều là chân khí của tu sĩ luyện khí kỳ, chân nguyên chỉ chiếm một phần rất nhỏ, nhưng từ lượng mà nói, cũng đủ để hắn tiến hành đột phá. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng vô thức nhìn lướt qua thuộc tính hiện tại của bản thân. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3789.64, tinh thần 3789.64, năng lượng 99.99. Công pháp: Thái Thượng Thanh Huyền Công, tầng thứ 6. Tu vi: trúc cơ hậu kỳ. Thời gian 10 năm, cho dù Tô Lăng phần lớn thời gian đều du tẩu 10 nước Tây Hoang, thời gian tu luyện của bản thân không nhiều. Nhưng ưu thế tu luyện được trời ưu ái của hắn, vẫn khiến hắn trong 10 năm này đem chân nguyên trúc cơ kỳ tích lũy đến cực hạn 10 con số. Bất quá, đến bước này, hắn liền tiến vào bình cảnh tu luyện. Khi tu luyện vẫn có thể dẫn động một lượng lớn thiên địa linh khí, nhưng sau khi chuyển hóa thành chân nguyên, lại không thể lưu lại trong đan điền khí hải. Đan điền khí hải là một khái niệm hư, không phải là chỉ bộ phận cơ thể, bởi vậy, cho dù ba loại thuộc tính thân thể của Tô Lăng cao tới 999.99, cũng không thể thay đổi sự thật về bình cảnh trúc cơ kỳ. Hắn muốn tiếp tục tu luyện tăng lên, chỉ có thể kết kim đan. Mà căn cứ vào kinh nghiệm Tô Lăng có được trong những năm gần đây, sau khi xem xét một lượng lớn công pháp tu luyện, kết kim đan không chỉ cần một lượng lớn năng lượng, mà còn phải kết hợp với thần niệm của bản thân. Tu tiên đến bước này, không còn là luyện khí đơn thuần, mà là bắt đầu thống nhất ý thức và năng lượng. Nguyên lý của nó là để cho cả hai tiến hành kết hợp, hỗ trợ lẫn nhau, để ý thức khống chế năng lượng phát huy ra tác dụng vi diệu, ví dụ như luyện khí, luyện đan. Đồng thời, cũng làm cho năng lượng trả lại ý thức, đạt được sự tăng lên tương ứng, để ý thức lột xác thành thần thức có thể tự chủ ly thể, có được năng lực truyền niệm, tìm kiếm, khắc ấn ngọc giản và khống chế năng lượng mạnh mẽ hơn. Chỉ có đột phá cảnh giới này mới có thể chính thức có được năng lực luyện khí, luyện đan và tư cách khai tông lập phái. Tô Lăng lúc này chính là chuẩn bị mang theo một lượng lớn tu vi thu được ban ngày, tìm một nơi bí ẩn kết đan đột phá. Mà rất nhanh, hắn cũng rốt cục tìm được địa điểm thích hợp ở phía dưới hoang dã khắp mặt đất. Ở chỗ này là tốt nhất. Theo suy nghĩ khẽ động, thân hình đang phi hành trên không trung của Tô Lăng lao xuống phía dưới mặt đất, vù vù. Trong một địa quật tối đen, gió mạnh nổi lên bốn phía, thổi vào trong địa quật, không ngừng phát ra tiếng gió. Trong địa quật, một bóng dáng huyền không ngồi xếp bằng, quanh thân thanh quang lấp lóe không ngừng. Bóng dáng này không ai khác, chính là Tô Lăng. Tùy ý tìm một nơi hoang dã không người, mở ra một địa quật, Tô Lăng không chần chừ, lập tức bắt đầu thử đột phá. Mà trạng thái này của hắn, kỳ thực đã kéo dài một thời gian. Khi bắt đầu vận chuyển Thái Thượng Thanh Huyền Công tầng thứ 7, dẫn đạo chân nguyên đã tu luyện đến trúc cơ kỳ viên mãn trong đan điền khí hải. Vận chuyển theo phương thức đặc biệt sau khi đột phá, quanh người hắn liền không ngừng bốc lên thanh quang, cũng tản mát ra từng trận chấn động chân nguyên kịch liệt. Tu sĩ bình thường kết kim đan đều cần cẩn thận từng ly từng tí, rất sợ có một chút sai lầm dẫn đến chân nguyên hỗn loạn, nhẹ thì uổng phí công sức, nặng thì bạo thể mà chết. Nhưng Tô Lăng lại không cần phải làm như vậy. Ba loại thuộc tính thân thể cao tới 999.99, trí lực và tinh thần đều có thuộc tính cao tới hơn 3700, hắn coi trọng chính là hiệu suất. Hắn trực tiếp vận chuyển Thái Thượng Thanh Huyền Công tầng thứ 7 với tốc độ nhanh nhất, căn bản không sợ trong quá trình vận chuyển chân nguyên phát sinh chân nguyên hỗn loạn hoặc chân nguyên cuồng bạo gây tổn thương cho thân thể. Dưới sự khống chế của thần thức tương đương với nguyên anh trung kỳ, chân nguyên trúc cơ kỳ muốn hỗn loạn cũng khó. Về phần chân nguyên cuồng bạo trong quá trình kết đan, tổn thương gây ra cho thân thể của hắn còn không bằng tốc độ khép lại. Bởi vậy, điều này mới tạo thành hiện trạng của Tô Lăng lúc này. Năng lượng thuộc tính phong, dưới sự khống chế của ý thức tinh thần cường đại của hắn, nhìn như cuồng loạn, nhưng kỳ thực ổn định có trật tự, hướng tới kết quả kết đan này mà tiến lên. Rất nhanh, đột phá liền đi tới thời khắc mấu chốt. Gần đủ rồi. Khi cảm thấy thời khắc mấu chốt đã đến, liền thấy Tô Lăng tâm niệm vừa động. Một giây sau, da thịt trên người hắn bắt đầu nhuyễn động điên cuồng. Trong quá trình nhuyễn động, một lượng lớn chấn động chân nguyên theo đó tuôn ra từ trong da thịt đang nhuyễn động, thanh sắc quang mang quanh người hắn trong nháy mắt đại thịnh, chiếu rọi trong địa quật xanh một mảnh. Mà trong cơ thể Tô Lăng, một lượng lớn năng lượng thuộc tính phong điên cuồng tràn vào đan điền khí hải của hắn, dung nhập vào trong chân nguyên đang vận chuyển nhanh chóng. Theo một lượng lớn năng lượng thuộc tính phong này dung nhập, chân nguyên trong đan điền khí hải của Tô Lăng lập tức giống như phát điên. Chân nguyên vốn sau khi trúc cơ, từ trạng thái khí biến thành thể lỏng, nhanh chóng bắt đầu ngưng kết. Sau khi cảm nhận được chân nguyên trong đan điền khí hải bắt đầu ngưng kết, Tô Lăng căn cứ vào sự hiểu biết về thế giới này trong khoảng 10 năm du tẩu Tây Hoang, rõ ràng lúc này kết đan chỉ còn bước cuối cùng. Thế là, hắn không do dự, tinh thần ý thức phân ra một sợi, nhanh chóng kéo dài xuống, rót vào trong chân nguyên đang ngưng kết. Ông, một tiếng vù vù, bỗng nhiên từ trong cơ thể Tô Lăng phát ra. Nương theo một sợi tinh thần ý thức của Tô Lăng rót vào, chân nguyên đang ngưng kết lập tức giống như sống lại, nhanh chóng bắt đầu áp xúc ngưng tụ,
cũng nhanh chóng xoay tròn. Trong quá trình này, thanh quang và chấn động chân nguyên vốn phát ra quanh thân Tô Lăng, cũng giống như cá voi hút nước, toàn bộ rút về trong cơ thể Tô Lăng, ngưng tụ vào trong chân nguyên đang xoay tròn nhanh chóng. Một lúc sau, chân nguyên đang xoay tròn nhanh chóng dừng lại. Một viên ngọc châu màu xanh bóng loáng rốt cục triệt để thành hình. Kim đan, Tô Lăng thành công đột phá từ trúc cơ kỳ lên kim đan kỳ. Thế nhưng, bên ngoài, Tô Lăng chậm rãi mở hai mắt ra, trên mặt không có bất kỳ biến hóa cảm xúc nào. Bởi vì điều này đã sớm nằm trong dự liệu của hắn. Ngay từ đầu, hắn đã biết, với thuộc tính thân thể đạt tới cực hạn của thế giới một chiều, hắn hoàn toàn có thể cưỡng ép tiếp nhận tất cả các cảnh giới đột phá dưới Nguyên Anh. Tiếp theo mới thực sự là bắt đầu. Sau khi đột phá kim đan kỳ, Tô Lăng đầu tiên là nhìn lướt qua thuộc tính. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3789.64, tinh thần 3789.64, năng lượng 102.15. Công pháp: Thái Thượng Thanh Huyền Công, tầng thứ 7. Tu vi: Kim đan sơ kỳ. Thuộc tính năng lượng: quả nhiên từ 99.992 chữ số đột phá đến 3 chữ số. Mà Thái Thượng Thanh Huyền Công cũng đột phá đến tầng thứ 7. Tu vi cũng từ trúc cơ hậu kỳ đột phá đến kim đan sơ kỳ. Ngoài những biến hóa này, biến hóa rõ ràng nhất chính là Tô Lăng có thể cảm nhận rõ ràng từng sợi chân nguyên, cũng gia tăng khống chế. Chân nguyên vẫn là chân nguyên đó, nhưng trình độ khống chế chân nguyên của hắn lại được nâng lên một tầm cao mới. Nhất là, với trí lực và tinh thần có thuộc tính cao tới hơn 3700, sự khống chế đối với chân nguyên có thể nói là kỳ diệu đến đỉnh cao. Chỉ thấy hắn tâm niệm vừa động, trong khoảnh khắc, vô số chân nguyên màu xanh đổ xuống, hóa thành vô số sợi tơ nhỏ bé như kim châm, lít nha lít nhít bay múa trong địa quật, đan xen chặt chẽ với nhau, nhưng lại có trật tự, không hỗn loạn. Luyện kiếm thành ti. Đây là một môn kiếm thuật thần thông cao thâm của Thiên Kiếm môn. Tô Lăng sau khi lĩnh hội được thần thông cực kiếm tàng không, đã lâu không chuyên tâm tu luyện pháp thuật hay kiếm thuật thần thông nào khác. Thế nhưng, ngay trong khoảnh khắc này, hắn lại luyện thành và thi triển thần thông luyện kiếm thành tia của Thiên Kiếm môn. Điều này không phải do Tô Lăng có thiên phú đặc biệt về kiếm thuật thần thông, mà là do hắn đứng ở một tầm cao hơn, nhìn thấu bản chất của môn kiếm thuật này một cách mạnh mẽ, triệt để. Về mặt ý thức, hắn tương đương với một tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ. Dùng cảnh giới Nguyên Anh trung kỳ để luyện kiếm thuật thần thông của Kim Đan kỳ, tự nhiên là dễ như trở bàn tay. Tuy nhiên, Tô Lăng vẫn giữ thái độ dửng dưng sau khi nắm giữ thần thông luyện kiếm thành tia. Mục tiêu chính của hắn ở thế giới này vẫn là thăng cấp 2 chiều, việc tu luyện thần thông chỉ là để chuẩn bị cho đại đạo chi tranh sắp tới. Hắn phân định rõ ràng thứ tự ưu tiên. Lúc này, sau khi thử nghiệm một chút sự khác biệt của chân nguyên Kim Đan kỳ, Tô Lăng không thử thêm nữa, thu lại luyện kiếm thành tia, tập trung chú ý vào Kim Đan. Hắn thu lại tu vi, trong đó vẫn còn không ít chân khí và chân nguyên phong thuộc tính. Hiện tại mới chỉ là Kim Đan kỳ sơ giai, con đường phía trước còn rất dài, Tô Lăng không do dự, tiếp tục khống chế chân khí và chân nguyên phong thuộc tính, nhanh chóng dung nhập vào Kim Đan vừa ngưng kết. Cùng với từng trận âm thanh rung động, chân khí và chân nguyên phong thuộc tính dung nhập, chỉ số thuộc tính năng lượng của Tô Lăng tăng trưởng với tốc độ có thể thấy bằng mắt thường. Sáng hôm sau, Phương Duyên, sau một đêm lo lắng không ngủ, đang ở trong phòng khách sạn suy tư về cách đối phó với tình hình lòng người dao động của Nha Bang sau này. Đột nhiên, trong đầu hắn vang lên giọng nói truyền âm của Tô Lăng, "Phương tiểu tử, ra đây." Nghe thấy giọng nói truyền âm của Tô Lăng, Phương Duyên đầu tiên là hơi giật mình, sau đó lập tức đi ra khỏi phòng khách sạn. Đối với lời nói của Tô Lăng, hắn luôn vô cùng nghe theo, bởi vì hắn luôn nhận thức rõ ràng vị trí của mình. Tuy nhiên, khi hắn ra khỏi phòng, lại phát hiện trên không trung trong sân khách sạn, chiếc bàn đá và ghế đá mà hôm qua bọn họ ngồi đã lơ lửng trên không trung, mà Tô Lăng lại ngồi trên một trong những chiếc ghế đá đó. "Tiền bối, người đây là?" Nhìn Tô Lăng trên không trung, trong lòng Phương Duyên mơ hồ dâng lên một dự đoán. Một dự đoán khiến hắn cảm thấy rất bất an. Một lát sau, dự đoán đã được kiểm chứng. "Lên đây đi, đi đến tòa thành tiếp theo." Giọng nói bình thản của Tô Lăng vang lên. Phương Duyên nghe xong, trong nháy mắt trợn to hai mắt. "Tiền bối, hôm qua chúng ta đã liên tục trừng phạt 6 thành Nha Bang, hôm nay nếu lại tiếp tục, sợ là không ổn ạ." Phương Duyên cười khổ nói. Ngày hôm qua, càn quét 6 thành, lấy đi tu vi nhiều năm của hàng ngàn bang chúng Nha Bang, tuy chỉ là vài năm đến 10 năm khác nhau, nhưng cũng đã khiến lòng người hoang mang. Hôm nay nếu lại tiếp tục, nội bộ Nha Bang sợ là sẽ rung chuyển. "Phương Duyên, người đã bỏ ra 10 năm tâm huyết cho Nha Bang, thực sự không muốn thấy Nha Bang bị hủy hoại trong chốc lát, nên không nhịn được lên tiếng khuyên can." Tuy nhiên, đối với lời khuyên của hắn, Tô Lăng chỉ bình thản nói một câu, "Đi lên." Đêm qua tuy đã đột phá Kim Đan kỳ, ngưng kết phong thuộc tính Kim Đan, nhưng lượng chân khí và chân nguyên phong thuộc tính còn lại hoàn toàn không đủ để đẩy năng lượng của Kim Đan lên đỉnh cao. 10 năm bố cục của Tô Lăng là vì thế, tự nhiên sẽ không dừng tay. Ai? Nghe giọng nói bình thản nhưng không thể nghi ngờ của Tô Lăng, Phương Duyên lập tức hiểu rõ, quyết định này không thể thay đổi. Dù trong lòng có tiếc nuối bao nhiêu công sức nhiều năm, cuối cùng hắn vẫn nhảy lên. Khi Phương Duyên nhảy lên, chiếc bàn đá và ghế đá mà hai người đang ngồi lại bay lên không trung.
bay vào giữa không trung của thành trì, sau đó bá một tiếng, bay nhanh về phía tòa thành trì phi tiếp theo của Ngũ Quốc. Trong khoảng thời gian sau đó, việc càn quét và trừng phạt Nha Bang không ngừng tiếp diễn. Phương Duyên, vị bang chủ này, đã mượn bàn tay của vị đại tu Nguyên Anh đứng sau Nha Bang, loại bỏ tất cả những phe cánh đối nghịch, cản trở hắn phát triển tân chính trong Nha Bang suốt 10 năm qua. Nha Bang khắp nơi ở Ngũ Quốc một mảnh kêu than, mà các tu sĩ của Ngũ Quốc thì kinh ngạc không thôi. Tuy nhiên, đây là chuyện nội bộ của Nha Bang, những người ngoài như họ chỉ có thể bí mật bàn luận, không thể làm gì, cũng không dám làm gì. Đối mặt với một vị đại tu Nguyên Anh, bọn họ dám làm gì? Đừng nói là bọn họ, ngay cả Thái Hạo Tông đối với chuyện này cũng không lên tiếng. Sau khi Tô Lăng lợi dụng Hồ Tiêu và Trương Mộ Thanh để thăm dò vị đại tu Nguyên Anh Vân Hạo Thiên của Thái Hạo Tông, hắn đã thực hiện lời hứa trước đó, chỉ khống chế Hồ Tiêu và Trương Mộ Thanh 3 năm rồi thả hai người ra. Bởi vậy, tuy Tô Lăng phát triển Nha Bang ở Ngũ Quốc, nhưng do bản thân hắn giả mạo đại tu Nguyên Anh, hình thức của Nha Bang cũng không hề xâm phạm lợi ích của các thế lực tu tiên bản địa. Dưới sự uy hiếp của thân phận đại tu Nguyên Anh, Thái Hạo Tông cũng không nói gì về sự tồn tại của Nha Bang. Các quốc gia khác ở Tây Hoang cũng tương tự. Về phương diện này, Tô Lăng nắm giữ rất tốt chừng mực. Nửa tháng sau, 17 châu, hàng chục tòa thành trì của Ngũ Quốc, Nha Bang cuối cùng đều đã bị quét sạch. Cùng lúc đó, Phương Duyên, vị bang chủ công cụ này, cũng mang trên mình tiếng xấu tâm ngoan thủ lạt. Đồng thời, cái tên Hàn Tùng cũng được truyền khắp Ngũ Quốc, không chỉ giới tu sĩ biết đến, mà ngay cả người bình thường ở Ngũ Quốc cũng có 89 phần 10 người nghe qua. Không có cách nào khác, Nha Bang làm ăn liên quan đến các ngành nghề trong thế giới phàm tục, trong 10 năm đã xâm nhập vào cuộc sống của mọi người ở Ngũ Quốc, bén rễ sâu xa. Việc thanh lý một tổ chức lớn như vậy, tự nhiên cũng ảnh hưởng đến cuộc sống của người phàm. Mà đây thực ra cũng là hành động cố ý của Tô Lăng. Thế giới này tuy là một thế giới tiên hiệp, nhưng số lượng tu sĩ chiếm tỷ lệ rất nhỏ trong tổng dân số lượng người phàm vẫn là đại đa số. Vật phẩm như trụ quang mảnh vỡ không nhất định sẽ rơi vào tay tu sĩ, mà rất có thể sẽ rơi vào tay người phàm. Thậm chí, xét theo xác suất, khả năng này còn lớn hơn. Thế giới này lại không có mạng lưới, Tô Lăng tự nhiên chỉ có thể dùng phương pháp nguyên thủy nhất, truyền bá danh tiếng, để người phàm cũng biết đến tục danh của hắn, như vậy mới có thể dễ dàng thu thập trụ quang mảnh vỡ hơn. Ngay từ đầu, mục tiêu của Tô Lăng đã rất rõ ràng, và kết quả cũng coi như đúng như Tô Lăng mong muốn. Nửa tháng thanh lý nội bộ Nha Bang không chỉ giúp hắn thu hoạch được hàng vạn phần tu vi, mà uy danh của hắn cũng nhanh chóng được truyền ra trong giới người bình thường ở Ngũ Quốc. Nếu như nói, danh tiếng của Phương Duyên, vị bang chủ công cụ này, là tâm ngoan thủ lạt, hung ác, thì danh tiếng của hắn chính là tiên nhân cao cao tại thượng, thần thông quảng đại, chấp trưởng thiên hình. Người bình thường nói về Phương Duyên thì biến sắc, thường lấy tên Phương Duyên ra để dọa trẻ con khóc. Nhưng khi nói về hắn, thì phần lớn là mang trong lòng sự kính sợ sâu sắc, căn bản không dám nhiều lời. Dưới sự truyền bá như vậy, năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng, mỗi ngày đều liên quan đến một lượng lớn người phàm ở Ngũ Quốc, cũng nhìn trộm được thông tin về cuộc đời của những người phàm này. Và từ thông tin về cuộc đời của những người này, Tô Lăng cuối cùng cũng phát hiện ra thông tin về những trụ quang mảnh vỡ khác. Đầu mùa đông, thời tiết trở lạnh. Người trên đường phố bắt đầu ít đi, mọi người trong thành trì bắt đầu giảm bớt việc ra ngoài. Thế giới này tuy là một thế giới tiên hiệp, nhưng cuộc sống của người phàm lại không khác gì so với thế giới cổ đại mà Tô Lăng từng sống, vật chất rất nghèo nàn. Tu sĩ không sợ nóng lạnh, một lòng cầu tiên, chỉ quan tâm đến tài nguyên tu tiên, không hề để tâm đến việc nông nghiệp. Mùa đông của người bình thường, ngoài việc thêm áo thì chỉ có đốn củi đốt than để sưởi ấm, bởi vậy, cứ đến mùa đông, ngoại trừ quan lại quyền quý, cuộc sống của người bình thường bắt đầu trở nên khó khăn. Hầu như mỗi khi đông đến, đều có những người phàm nghèo khó bị chết cóng. Triều thành, Nha Lâu. Trong bầu không khí yên tĩnh đến mức có thể nghe thấy tiếng kim rơi, còn kèm theo một chút bất an, căng thẳng. Trong đình viện của Nha Lâu, Tô Lăng và Phương Duyên ngồi đối diện nhau, pha trà nói chuyện. Hai người hôm qua mới đi xong tòa thành trì Nha Lâu cuối cùng, tiến hành xong việc thanh lý cuối cùng rồi trở về, cho nên dư uy hung danh suốt nửa tháng vẫn còn, khiến cho các bang chúng trong triều thành Nha Lâu căn bản không dám phát ra một chút âm thanh nào. Cho dù bang chúng của triều thành Nha Lâu đều là người của Phương Duyên, nhưng dưới tình cảnh thỏ chết cáo buồn, các bang chúng ở đây cũng vô cùng e ngại Tô Lăng, nhất là việc Tô Lăng có thể lấy đi tu vi của bọn họ. Mà Phương Duyên cũng vì thế mà vô cùng lo lắng. Mặc dù hắn nhận thức rõ ràng vị trí của mình, nhưng không phải tất cả mọi người đều nhận thức rõ ràng như hắn. Thủ đoạn lấy đi tu vi của Tô Lăng quá mức quỷ dị khó lường, hắn biết rõ điều này tất yếu sẽ làm cho cả Nha Bang lòng người hoang mang. Bởi vậy, trong lúc nói chuyện, cho dù Phương Duyên đã cố gắng hết sức kiềm chế, nhưng giữa hai hàng lông mày vẫn ngưng tụ vẻ u sầu không thể giải tỏa. Tô Lăng tự nhiên nhìn thấy, nhưng hắn không quan tâm tương lai của Nha Bang sẽ ra sao, Nha Bang chẳng qua chỉ là một nước cờ của hắn mà thôi. Tuy nhiên, nước cờ này vẫn còn tác dụng của nó, chỉ thấy Tô Lăng sau khi nhấp một ngụm trà, đột nhiên mở miệng nói: "Phương tiểu tử, ngươi đang lo lắng lão phu dùng thủ đoạn lôi đình trong nửa tháng qua, khiến Nha Bang xuống dốc không phanh?" Phương Duyên nghe vậy, cả người nhất thời giật mình, vội vàng xua tay trả lời: không có. Tiền bối giúp vãn bối quét sạch đối lập, vãn bối vui mừng còn không kịp, sao lại lo lắng?"
Hắn mặc dù đúng là nghĩ như vậy, nhưng hắn nào dám thừa nhận. Tô Lăng lại không để ý đến lời nịnh nọt của hắn, tiếp tục nói, lão phu làm như vậy tự nhiên có nguyên nhân của lão phu. Bất quá làm như vậy xác thực sẽ khiến lòng người dao động, ngươi không cần nịnh nọt, lão phu trong lòng hiểu rõ. Bất quá, ngươi cũng không cần lo lắng quá mức, lão phu có một kế sách trấn an, ngươi có muốn nghe không? Ân. Nghe được lời này của Tô Lăng, Phương Duyên đầu tiên là hơi giật mình, sau đó trên mặt lộ ra vẻ khát vọng, nói ra, xin tiền bối dạy ta. Nếu có thể, hắn tự nhiên là không muốn nha bang xuống dốc không phanh. Mà nhìn thấy bộ dạng như vậy của hắn, Tô Lăng cũng không thừa nước đục thả câu, mỉm cười nói, kỳ thật muốn trấn an lòng người rất đơn giản, chỉ cần cho đủ lợi ích là được. Hiện tại bang chúng nha bang mặc dù bị thủ đoạn lôi đình của lão phu trấn nhiếp, trong lòng sinh ra e ngại, nhưng chỉ cần lợi ích mà bọn họ có thể đạt được lớn hơn nỗi sợ hãi trong lòng, như vậy nha bang sẽ không tan rã. Nghe thấy lời này, Phương Duyên trong lòng không nói nên lời. Đạo lý này hắn lại thế nào hội không hiểu. Thế nhưng bây giờ Ngu Quốc nha bang, quy mô quá lớn, tu sĩ bang chúng đã có gần 100.000, người bình thường bang chúng càng nhiều vô số kể. Trong 10 năm qua, tuy hắn đã lợi dụng vị trí bang chủ để tích lũy không ít gia nghiệp, nhưng nếu muốn lấy ra để trấn an toàn bộ bang chúng nha bang ở Ngu Quốc thì vẫn là muối bỏ bể. Tuy nhiên, bề ngoài hắn tự nhiên không dám biểu hiện ra sự không nói nên lời trong lòng, hơn nữa, đã là biện pháp này do Tô Lăng đưa ra, hắn cũng dứt khoát thuận thế đem vấn đề giao cho Tô Lăng. Chỉ thấy Phương Duyên mặt mũi tràn đầy cười khổ nói, tiền bối, đây đúng là một biện pháp, nhưng tiểu nhân năng lực có hạn, thực sự không biết nên thi hành như thế nào, còn xin tiền bối chỉ điểm. Tuy nhiên, Tô Lăng đã chủ động nói ra, tự nhiên là trong lòng đã sớm có tính toán, chỉ nghe hắn lại cười nói, phương pháp này ngươi xác thực thi hành không được, vẫn là để lão phu làm. Bất quá, lòng ngươi là do lão phu khuấy động, vậy thì để lão phu trấn an cũng coi như là nhân quả định số, ngươi hãy lắng nghe cẩn thận. Tiếp đó, Tô Lăng liền đem phương pháp trấn an kể cho Phương Duyên nghe. Kỳ thật cũng rất đơn giản, phương pháp trấn an của Tô Lăng chính là giúp tu sĩ bang chúng tăng cao tu vi, giúp phàm nhân bang chúng cải thiện cuộc sống. Tu sĩ làm mọi việc cũng là vì luyện khí cầu tiên, về bản chất chính là tăng cao tu vi. Đối với tu sĩ của các môn phái khác, có lẽ Tô Lăng không có biện pháp gì tốt, nhưng đối với các tu sĩ bang chúng nha bang đã phục dụng Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, hắn muốn làm được điều đó vẫn là có thể. Chỉ cần hắn bỏ ra một khoảng thời gian, chuyên tâm khống chế Triều Mộ Nhân Nguyên Đan trong cơ thể các bang chúng, cũng chính là huyết nhục của hắn, để chuyên môn hỗ trợ tu hành, tốc độ luyện khí của các bang chúng nha bang tự nhiên sẽ tăng lên. Trước đó Tô Lăng không chuyên môn khống chế huyết nhục ký sinh trong cơ thể các tu sĩ bang chúng nha bang, các tu sĩ bang chúng sau khi nuốt Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, sở dĩ có thể tăng tốc độ luyện khí, thuần túy là bởi vì Triều Mộ Nhân Nguyên Đan đã tăng cường độ thân thể của bọn họ. Nhưng bây giờ, Tô Lăng chỉ cần chịu hao tâm tổn sức để khống chế những huyết nhục ký sinh này, chuyên môn khi các bang chúng nha bang tu hành luyện khí, tiến hành loại bỏ tính bạo liệt của thiên địa linh khí dẫn vào cơ thể, đồng thời tăng tốc độ chuyển hóa, tốc độ tu luyện tăng lên bất quá là chuyện trong chốc lát. Tuy nhiên, nếu làm như vậy, chẳng khác nào Tô Lăng hao phí thời gian của mình, giúp các bang chúng nha bang tu hành, hắn tự nhiên không vĩ đại đến mức đó. Mà bây giờ, hắn chuẩn bị dùng việc này để che giấu một số hành vi không hợp lý, cho nên làm một lần cũng không sao. Không sai, Tô Lăng tự nhiên không có lòng tốt đến mức rảnh rỗi đi trấn an lòng người. Hắn căn bản không quan tâm tương lai của nha bang như thế nào, sở dĩ làm như thế, bất quá là mượn hành động này để các bang chúng nha bang tiếp cận những người phàm đã thu được trụ quang mảnh vỡ, sau đó ngoài ý muốn phát hiện ra trụ quang mảnh vỡ mà thôi. Nha bang được thành lập, ngay từ đầu đã liên quan đến các loại nghề nghiệp của thế giới người phàm, nhìn như là lấy nền tảng của tu tiên giới là thế giới người phàm, bao vây các tu tiên tông môn, nhưng kỳ thực ngay từ đầu, Tô Lăng đã chuẩn bị cho việc nhúng tay vào thế giới người phàm một ngày nào đó. Bởi vì trước kia Tô Lăng đã đánh giá được, xác suất trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm sẽ rất lớn. Hiện tại chẳng qua là phát huy tác dụng của bố cục 10 năm trước mà thôi. Ngươi hãy cho mỗi nha lâu đều thiết lập phòng luyện công, sau đó trong phòng luyện công tạc tượng của lão phu, người có được công huân mới có tư cách tiến vào phòng luyện công tu hành. Trong phòng luyện công cầu khẩn trước tượng của lão phu tự sẽ ban xuống thần uy, giúp các tu sĩ bang chúng tăng tốc độ luyện khí. Phương pháp trấn an chân thực, tự nhiên là không thể nói rõ cho Phương Duyên, chỉ có thể dùng phong cách của thế giới này để giải thích. Trên thực tế, cho đến tận hôm nay, kỳ thật vẫn không có ai phát hiện ra Triều Mộ Nhân Nguyên Đan là do huyết nhục của Tô Lăng biến thành. Cách Tô Lăng giải thích kế sách trấn an cho Phương Duyên, càng giống như con đường hương hỏa thần đạo. Mặc dù điều này khác thường so với việc luyện khí tu tiên của thế giới này, nhưng ít nhất vẫn thuộc cùng một phong cách. Các đại tu tiên tông môn cũng đều có truyền thống tế bái tổ sư, bởi vậy, Phương Duyên tuy cảm thấy có chút kỳ quái, nhưng cũng chỉ có vậy. Sau khi giải thích xong phương pháp trấn an tu sĩ, Tô Lăng tiếp tục giải thích phương pháp trấn an người bình thường. Đó chính là để các bang chúng nha bang trong mùa đông này tiến hành hoạt động cùng nhau sưởi ấm, giúp những người phàm nghèo khó bình yên vượt qua mùa đông này. Phương Duyên đối với việc này, ban đầu không có hứng thú. Đây có thể coi là quan niệm cố hữu của tu sĩ ở thế giới này, đối với sinh tử của người phàm không quá quan tâm. Mặc dù bởi vì việc thanh lý và trừng phạt trong nửa tháng qua, khiến Phương Duyên mang tiếng xấu tâm ngoan thủ lạt trong giới người phàm, nhưng bản thân hắn kỳ thật không quan tâm lắm. Tuy nhiên,
Kế hoạch này của Tô Lăng về bản chất chính là muốn mượn cơ hội này để nhúng tay vào việc của người phàm, tự nhiên không thể qua loa ở phương diện này. Thế là, Tô Lăng đã giải thích cặn kẽ cho Phương Duyên hiểu rằng người phàm là nền tảng của tu tiên giả, một tổ chức nếu không có máu mới bổ sung, sớm muộn sẽ xuống dốc. Phương Duyên lúc này mới coi trọng hơn việc cùng nhau sưởi ấm. Sau đó, Tô Lăng lại giải thích đạo lý ơn nhỏ hóa thù, trao đổi giá trị sức lao động, để Phương Duyên giao nhiệm vụ cùng nhau sưởi ấm cho từng phân đà của nha bang ở Ngũ Quốc. Chỉ có những tu sĩ bang chúng hoàn thành tốt nhiệm vụ trấn an này mới có tư cách được tiến vào phòng luyện công, tăng tốc độ luyện khí. Cứ như vậy, dưới vỏ bọc trấn an, Tô Lăng đã đạt được mục đích nhúng tay vào thế giới người phàm, đồng thời vẫn là để tu sĩ đi nhúng tay. Cứ như vậy, những trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm kia sớm muộn gì cũng sẽ lộ ra. Mà sự sắp xếp này của hắn, quả thực đã giải quyết được nỗi lo của Phương Duyên. Thế là, Phương Duyên sau khi nghe xong, liền không thể chờ đợi được đứng dậy cáo từ. Nghe tiền bối một lời, hơn cả chấp trưởng 10 niên bang. Xin thứ cho tiểu nhân vô lễ, tiểu nhân hiện tại liền muốn triển khai chế độ này, xin tiền bối thành toàn. Tô Lăng tự nhiên sẽ không ngăn cản, tùy ý phất tay, để Phương Duyên rời khỏi đình viện, đi triển khai chế độ này. Sau khi Phương Duyên rời đi, Tô Lăng vừa ở trong đình viện tự rót tự uống, vừa nhìn lại cột thuộc tính của mình. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3789, 64, tinh thần 3789, 64, năng lượng 366, 93. Công pháp: Thái thượng thanh huyền công, tầng thứ 8. Tu vi: kim đan trung kỳ. Phong thuộc tính chân nguyên vẫn còn tương đối ít. Sau nửa tháng thanh lý và trừng phạt, tất cả các phân đà nha bang ở Ngũ Quốc đều đã bị hắn càn quét. Trong số những phe cánh phản đối Phương Duyên phổ biến tân chính, phần tu vi mà Tô Lăng lấy đi, tất cả chân khí và chân nguyên phong thuộc tính sau khi được chiết xuất, chỉ đủ để năng lượng thuộc tính của hắn tăng lên 366. 93, Thái thượng thanh huyền công đột phá tầng thứ 8, tu vi thăng cấp đến kim đan trung kỳ. Vẫn còn cách chỉ số cực hạn 999.99 một khoảng. Bất quá cũng không có cách nào khác, phần tu vi mà hắn lấy đi của các bang chúng, chỉ dùng một phần nhỏ, phần lớn vẫn còn chưa dùng đến. Mà phần lớn tu vi này, chủ yếu là chân nguyên ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Về phần tại sao có nhiều chân nguyên như vậy, nhưng không hủy bỏ phong hệ chân nguyên để tu luyện lại ngũ hành, điều này tự nhiên là do Tô Lăng có ý nghĩ của riêng mình. Dựa trên những gì hắn quan sát được trong 10 năm qua, khi du lịch và liên quan đến một lượng lớn tu sĩ, nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những tu sĩ này, việc lựa chọn công pháp của tu sĩ rất quan trọng. Công pháp khác nhau sẽ tu luyện ra chân nguyên thuộc tính khác nhau, mà chân nguyên thuộc tính khác nhau, mang theo đặc tính cũng khác nhau. Kim thuộc tính chân nguyên có đặc tính sắc bén, mộc thuộc tính chân nguyên có đặc tính sinh cơ, thủy thuộc tính chân nguyên có đặc tính trí nhu, hỏa thuộc tính chân nguyên có đặc tính bạo liệt, thổ thuộc tính chân nguyên có đặc tính nặng nề. Ngũ hành chân nguyên, mỗi loại đều có đặc điểm riêng. Mà các thuộc tính biến dị như phong, lôi, băng, ám cũng có những đặc tính khác nhau. Phong thuộc tính chân nguyên có đặc tính nhẹ nhàng, lôi thuộc tính chân nguyên có đặc tính dương cương, băng thuộc tính chân nguyên có đặc tính tuyệt đối, ám thuộc tính có đặc tính thôn phệ. Dựa vào các đặc tính khác nhau, chúng sẽ phát huy tác dụng khác nhau trong các lĩnh vực khác nhau. Tô Lăng đến thế giới này là vì đại đạo chi tranh tranh thủ cơ hội thăng cấp hai chiều. Dựa trên những gì hắn quan sát được từ thông tin về cuộc đời của các đại tu Nguyên Anh, rất có thể sẽ có một người có lực lượng ngang nhau trên mọi phương diện xuất hiện để tranh cao thấp với hắn. Ngay cả khi không có sự tương ứng lực lượng ngang nhau thì cũng sẽ được bù đắp ở một phương diện nào đó. Cho nên, Tô Lăng trong việc tu luyện công pháp, tự nhiên muốn lấy thiện chiến làm chủ. Mà đặc tính nhẹ nhàng của phong thuộc tính chân nguyên trong chiến đấu có tác dụng tương đối lớn. Không nói đến những thứ khác, đặc tính nhẹ nhàng có thể gia tăng khả năng né tránh, đây cũng là một ưu thế rất lớn. Đương nhiên, nguyên nhân căn bản của việc không hủy bỏ để tu luyện lại, kỳ thật chủ yếu là do thế giới tiên hiệp này không chỉ có đan điền khí hải là một nơi tu luyện duy nhất. Đan điền khí hải chỉ là hạ đan điền, mà ngoài hạ đan điền còn có trung đan điền ở ngực và thượng đan điền ở mi tâm. Nếu chỉ có một nơi tu luyện, Tô Lăng chắc chắn sẽ không lựa chọn công pháp phong thuộc tính. Nhưng bây giờ, khi thấy lượng chân nguyên phong thuộc tính còn lại chỉ có thể tăng năng lượng thuộc tính lên 366, 93, Tô Lăng tự nhiên nảy sinh ý định tu luyện trung đan điền và thượng đan điền. Hạ đan điền khí hải an toàn nhất, trung đan điền gần tim, thượng đan điền lại ở trong đầu, một khi có sơ suất sẽ là kết cục thân tử đạo tiêu. Bất quá, đối với ta mà nói, vấn đề này không lớn. Đối với tu sĩ bình thường, việc tu luyện hạ đan điền đã khó khăn trùng điệp do thiên phú và tài nguyên hạn chế, chứ đừng nói đến trung đan điền và thượng đan điền, hai nơi nguy hiểm này. Tuy nhiên, những thiên tài tuyệt thế của các đại tông môn cơ bản đều sẽ tu luyện một trong hai trung đan điền hoặc thượng đan điền. Nhưng những nhân vật như vậy lại rất hiếm, theo những gì Tô Lăng biết được trong 10 năm du lịch, những nhân vật như vậy phần lớn đều ở Đông vực, đều là những nhân vật phong vân của thế giới này. Ở Tây Hoang 10 nước này cũng có, nhưng đều đang trong các kỳ ngộ, không hay xuất hiện ở thế tục, mà Tô Lăng 10 năm nay chuyên đi lại ở thế tục, muốn gặp được lại càng khó. Tô Lăng nhận thấy phong thuộc tính chân nguyên hiện tại không thể tiếp tục tích lũy. Kỳ thực,
Hắn chỉ cần rời khỏi Ngu quốc, đến các quốc gia khác trong số 9 nước còn lại, rồi làm theo cách tương tự như đã làm ở Ngu quốc, việc thu hoạch thêm chân nguyên phong thuộc tính sẽ không khó. Nhưng nếu làm như vậy, hắn sẽ không thể giám sát trực tiếp những trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm ở Ngu quốc, rất có thể sẽ bỏ lỡ cơ hội do khoảng cách quá xa, dù sao ở thế giới này, không chỉ có mình hắn tìm kiếm trụ quang mảnh vỡ. Trụ quang mảnh vỡ là mấu chốt để tiến vào vòng tuần hoàn, mà vòng tuần hoàn là cơ hội thành đạo. Những thiên tài kim đan tu luyện trung đan điền và thượng đan điền của các đại tông môn, gặp gỡ nhiều kỳ ngộ, mục đích chính là tìm kiếm cơ hội thành đạo. Vì vậy, Tô Lăng nhất định phải đích thân trấn thủ Ngu quốc, đợi đến khi thu thập đủ trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm ở đây mới được. Đương nhiên, cuối cùng hắn chắc chắn sẽ đụng độ những thiên tài kim đan đó. Bởi vì theo lời đồn, một số thiên tài kim đan đã nắm giữ không ít trụ quang mảnh vỡ. Tô Lăng muốn tập hợp đủ trụ quang mảnh vỡ, tất nhiên sẽ va chạm với những thiên tài kim đan này. Nhưng trước đó, hắn cần phải cố gắng nắm giữ càng nhiều trụ quang mảnh vỡ càng tốt. Hạ đan điền tu luyện phong thuộc tính chân nguyên, trung đan điền tu luyện hỏa thuộc tính chân nguyên là tốt nhất, gió trợ thế lửa, vừa hay trong tay có Thái Hạo chân quyết của Thái Hạo tông. Sau khi nảy sinh ý định tu luyện trung đan điền và thượng đan điền, Tô Lăng đã nhanh chóng quyết định thuộc tính chân nguyên muốn tu luyện cho hai nơi đan điền này. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không chỉ hoãn nữa, trực tiếp bay lên từ đình viện của Phương Duyên, bay về phía ngoại thành Triều Thành. Trong khi Tô Lăng đi ra vùng hoang dã, tìm kiếm nơi bí ẩn để tu luyện trung đan điền, Phương Duyên cũng bắt đầu mạnh mẽ phổ biến hoạt động cùng nhau sưởi ấm ở Triều Thành, đồng thời trong đêm gửi thư cho các phân đà khác của Nha Bang ở Ngu quốc, ra lệnh cho các phân đà này chấp hành mệnh lệnh. Mà các phân đà Nha Bang vừa trải qua cuộc thanh trừng lớn, sau khi nhận được mệnh lệnh này, căn bản không dám chống lại, lập tức thi hành hoạt động cùng nhau sưởi ấm. Cuộc thanh trừng lớn của Nha Bang tuy gây ra tiếng vang lớn, nhưng đó là trong giới tu sĩ. Đối với thế giới người phàm, tuy ảnh hưởng cũng rất lớn, nhưng mức độ chú ý lại không cao như giới tu tiên. Bởi vì, người phàm không giống tu sĩ một lòng cầu tiên, đa số người phàm ở thế giới này mỗi ngày đều nghĩ đến việc ăn no, cải thiện cuộc sống. Những thay đổi của các nhân vật lớn, đối với họ mà nói, nhiều lắm là chỉ nghe qua một chút, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục như thường lệ. Gió lạnh mùa đông cũng không vì nghe chuyện bát quái của nhân vật lớn mà bớt lạnh. Bắt đầu mùa đông, mọi người trong thế giới người phàm đều tìm mọi cách để vượt qua mùa đông, rất nhiều người đều lo lắng. Nhưng ngay khi rất nhiều người đang lo lắng về việc vượt qua mùa đông, thì hoạt động cùng nhau sưởi ấm của Nha Bang giống như một cơn mưa đúng lúc, lập tức sưởi ấm trái tim của những người phàm này. Ban đầu còn có rất nhiều người phàm không tin, cho đến khi thực sự nhận được củi, than củi, thậm chí là lương thực và thịt thú rừng miễn phí, mọi người mới tin là thật. Thế là, danh tiếng của Nha Bang trong giới người phàm đã được đảo ngược, đặc biệt là Phương Duyên, vị bang chủ này. Trong hoạt động cùng nhau sưởi ấm, các tu sĩ bang chúng Nha Bang sau khi nửa tin nửa ngờ tiến vào phòng luyện công cầu khẩn, tốc độ luyện khí cũng thực sự được tăng lên, điều này khiến các bang chúng Nha Bang vốn đang dao động, cuối cùng cũng được trấn an phần nào. Cũng chính trong tình thế cả hai cùng có lợi này, các bang chúng Nha Bang đã lần lượt phát hiện ra một số trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm. Gió lạnh thổi lất phất, như lưỡi dao cạo vào xương. Trước kia vào mùa đông, mọi người cho dù có nhặt được đủ củi vào cuối mùa thu hay không, đều sẽ không đi dạo chơi bên ngoài. Người phàm mỗi khi đông đến, đều nghĩ đến việc hạn chế ra ngoài, như vậy nhiệt lượng cơ thể sẽ không bị mất đi nhanh chóng, lượng củi tiêu hao cũng sẽ không nhanh. Tuy nhiên, mùa đông này, bách tính Ngu quốc lại khác với những mùa đông trước. Bởi vì có Nha Bang cung cấp củi lửa, thậm chí gạo thịt miễn phí, mùa đông này, rất nhiều người dân Ngu quốc không ngại đứng xếp hàng trên đường phố dưới trời gió tuyết. Không chen lấn, xếp hàng, tất cả đều có. Tấn Thành, Nha Lâu, cửa chính, hô hô, gió lạnh không ngừng gào thét, nhưng vẫn không ngăn được dòng người bách tính dài dằng dặc tụ tập ở đây. 20-30 tên bang chúng Nha Bang lúc này đang ở cửa Nha Lâu, không ngừng phân phát từng bó củi. Đối với người phàm, sở dĩ củi khó nhặt vào mùa đông, chủ yếu là do củi có thể nhìn thấy đã sớm bị nhặt đi vào ngày thường, mà núi rừng bên ngoài thành lại tràn ngập sói, hổ, báo, người phàm muốn lên núi đốn củi, tỷ lệ gặp phải sói, hổ, báo rất lớn, có nguy hiểm đến tính mạng. Hơn nữa, người phàm sau khi vào núi, không phải là những thợ săn lão luyện có kinh nghiệm phong phú, rất dễ bị lạc đường trong núi. Tuy nhiên, đối với tu sĩ, những vấn đề này căn bản không là gì. Sói, hổ, báo, với năng lực của tu sĩ, nguy hiểm là dành cho sói, hổ, báo. Về phần vấn đề lạc đường, tu sĩ chỉ cần nhảy lên cao là có thể thu toàn bộ phong cảnh núi lớn vào mắt, quan sát từ trên không, nhìn một cái không sót gì, muốn lạc đường cũng khó. Bởi vậy, việc nhặt củi đối với tu sĩ có thể nói là lấy không hết. Mà để tu sĩ đi nhặt củi, nói một câu dùng người tài không đúng chỗ còn là nhẹ, nói nặng hơn, đó chính là lãng phí thời gian, lãng phí tuổi thọ. Tuy nhiên, dưới chế độ cống hiến ban thưởng mà Tô Lăng đặt ra, các tu sĩ vẫn nguyện ý làm một lần. Ai, Vương gia tiểu tử kia sợ là khó qua nổi mùa đông này, Nha Bang tuy miễn phí cung cấp củi và gạo thịt theo định lượng, nhưng cũng phải tự mình đến nhận, tiểu tử kia đi lại không tiện, không thể đến nhận, sợ là khó khăn. Đúng vậy, bất quá nói đến, tiểu tử kia mệnh cũng thật cứng, đầu năm cùng cha đi săn, cha hắn mất mạng vì hổ, hắn lại lê lết trở về. Từ trên núi trở về thành, ít nhất phải mất 2 ngày,
Hắn bị hổ cắn đứt chân mà không chết vì mất máu, thật là số lớn. Ai nói không phải, theo đại phu nói, vết thương đó đừng nói là một tiểu tử choai choai, ngay cả một tráng hán cũng không thể sống sót. Thật sự là kỳ lạ, đáng tiếc, mùa đông này tiểu tử kia chắc là không qua khỏi. Trong đám người xếp hàng, mấy người trung niên nam nữ mặc áo bông vải đay có miếng vá đang khẽ bàn tán. Bỗng nhiên, một tu sĩ bang chúng nha bang từ cửa chính nha lâu đi thẳng về phía họ, mấy người trung niên nam nữ kia lập tức im bặt. Nhưng tên tu sĩ này lại chủ động hỏi, các ngươi nói vương gia tiểu tử có đến nhận củi và gạo thịt của nha bang không? Mấy người trung niên nam nữ kia nghe vậy, đầu tiên là nhìn nhau, sau đó cùng nhau lắc đầu nói, không có. Nói xong, có người nói đỡ, vương gia tiểu tử kia đi lại không tiện, mẹ hắn sinh hắn khó sinh qua đời, cha hắn đầu năm nay lên núi cũng mất mạng vì hổ. Hắn vẫn sống dựa vào những gì cha hắn tích góp trước kia, nhưng đến gần mùa đông năm nay cũng gần như tiêu hao hết. Tuy quý bang rộng lòng làm việc thiện, miễn phí cung cấp củi và gạo thịt cho những bách tính nghèo khổ chúng ta, nhưng mỗi nhà đều có hạn, hơn nữa cần phải đích thân đến nhận. Hắn không xuống giường được, tự nhiên là không nhận được phần nào. Đại nhân, thương xót vương gia tiểu tử, cho chúng ta giúp hắn nhận thay đi. Nói đến câu cuối cùng, người này đã thay vương gia tiểu tử cầu xin tên tu sĩ nha bang này. Mà mấy người trung niên nam nữ khác cũng đúng vậy phụ họa cầu xin. Tuy nhiên, trong đầu tên tu sĩ nha bang này lúc này, căn bản không nghe lọt lời cầu xin của mấy người phàm này. Trong đầu hắn chỉ có, đây là một người phàm đơn độc, hành động bất tiện, chưa từng nhận củi và gạo thịt của nha bang. Trong chế độ cống hiến ban thưởng mà nha bang vừa ban hành không lâu, tình huống này thuộc về nhóm đối tượng đặc biệt già yếu tàn tật. Nếu hắn xác định vị trí chăm sóc, có thể nhận được thêm một phần cống hiến. Nghĩ đến đây, tên tu sĩ nha bang này lập tức nghiêm mặt nói, loại tình huống này, sao các ngươi không nói sớm? Bách tính gặp nạn, bang chúng nha bang chúng ta tất nhiên sẽ không khoanh tay đứng nhìn, mau nói cho ta địa chỉ của vương gia cô nhi này, ta sẽ đích thân đi đưa củi và gạo thịt. Ách, nghe được lời này của tên tu sĩ, mấy người trung niên nam nữ kia lập tức ngây người. Nha bang làm việc thiện đến mức này sao? Ý nghĩ này trong nháy mắt lóe lên trong lòng mấy người. Nói nhanh lên. Tên tu sĩ nha bang kia có chút nóng ruột thúc giục. Mấy người trung niên nam nữ lúc này mới vội vàng nhao nhao nói ra địa chỉ của vương gia tiểu tử. Tên tu sĩ nha bang kia nghe xong, dặn dò mấy người không được bàn tán về việc này nữa, rồi bá một tiếng, nhanh chóng rời khỏi đó như gió. Một nén nhang sau, tên tu sĩ nha bang này đã đến địa chỉ mà mấy người trung niên nam nữ kia nói. Đây là một khu nhà tứ hợp viện ở khu dân nghèo của Tấn Thành, nhiều người cùng chung sống ở đây. Ngày thường, tu sĩ căn bản sẽ không đến những nơi như thế này. Nhưng tên bang chúng nha bang này, vì ham muốn cống hiến của bang hội, nên không quan tâm nhiều như vậy, trực tiếp trèo tường vào, đi thẳng đến căn phòng phía bắc mà mấy người phàm kia nói, rồi đẩy cửa vào, rất sợ phần cống hiến già yếu tàn tật mà hắn vất vả lắm mới có được này sẽ chết trước khi hắn kịp nhận. Tuy nhiên, một tiếng gậy gỗ gãy, xen lẫn tiếng rơi trên mặt đất vang lên. Cửa phòng của căn phòng nhỏ bị một cây gậy gỗ chống từ bên trong. Nhưng với thể chất đã được cường hóa của tên tu sĩ nha bang nhờ chiều mộ nhân nguyên đan, tự nhiên là không thể ngăn cản được, trực tiếp bị đẩy gãy rơi trên mặt đất. Sau đó, trong căn phòng nhỏ hẹp, trên một chiếc giường gỗ đơn sơ, tên tu sĩ nha bang này nhìn thấy một thiếu niên khỏe mạnh kháu khỉnh, sau khi hắn đi tới, đang vội vàng dùng tấm chăn cũ bẩn đầy miếng vá che chân lại. Lập tức, điều này khiến hắn tò mò. Ngươi đang làm gì vậy? Tên tu sĩ nha bang này bước nhanh đến trước mặt thiếu niên, không nói lời nào, giật tấm chăn ra. Một giây sau, đồng tử của tên tu sĩ nha bang này co rút mạnh. Chỉ thấy trên đùi của thiếu niên khỏe mạnh kháu khỉnh này đầy những vết thương dữ tợn, một lớp bột thuốc liền sẹo mỏng được rắc lên. Sau đó, chân của thiếu niên này nhanh chóng hấp thụ bột thuốc liền sẹo, rồi đóng vảy với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Một tiếng kêu khẽ đột nhiên vang lên. Vai của tên tu sĩ nha bang này đột nhiên nhúc nhích, ngay sau đó, một cục thịt hình cầu nhanh chóng nhô lên, trên cục thịt nứt ra một khuôn mặt nhỏ. Kinh ngạc nhìn sự biến đổi gia tốc trên đùi thiếu niên, kinh ngạc nói, không ngờ lại có thể gặp được một viên trụ quang mảnh vỡ ở đây. Dưới sự trùng hợp ngẫu nhiên, huyết nhục do Tô Lăng khống chế đã phát hiện ra một viên trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm. Mà những trùng hợp ngẫu nhiên như vậy đã xảy ra tổng cộng 4 lần trong mùa đông này. Đầu mùa xuân, thời tiết ấm dần. Tuy vẫn còn dư vị lạnh giá của mùa đông, nhưng ánh nắng ấm áp đã xuyên qua những tầng mây mù mịt, xuất hiện trên đỉnh đầu mọi người với tần suất ngày càng nhiều. Người dân sau khi trải qua mùa đông, nhao nhao bắt đầu bận rộn với vụ xuân. Trải qua mùa đông này, trên mảnh đất Tây Hoang này, vẫn còn rất nhiều người phàm nghèo khó chết cóng trong gió tuyết, trong đó phần lớn là người già. Nhưng khác với trước kia, ở Ngu Quốc, một trong 10 nước Tây Hoang, dưới sự giúp đỡ của nha bang, người dân Ngu Quốc, ngoại trừ những khu vực hẻo lánh xa xôi bên ngoài thành trì, cơ bản không có người chết cóng trong mùa đông này. Bởi vì việc thiện này, danh tiếng của nha bang trong giới người phàm cực kỳ tốt, hầu như ai ai cũng ca ngợi. Triều thành, nha lâu, trong đình viện, Tô Lăng một mình ngồi ngay ngắn trước bàn đá, trước mặt hắn, đồ uống trà tự động bay lơ lửng, tự mình pha trà. Mùa đông vừa qua, bên ngoài vẫn còn tuyết trắng chưa tan ở nhiều nơi hẻo lánh, nhưng trong đình viện nơi Tô Lăng ngồi, lại không hề có một chút tuyết trắng nào. Bởi vì xung quanh Tô Lăng có một luồng nhiệt khí không ngừng phun ra nuốt vào bốc lên.
khiến cho nhiệt độ không khí trong đình viện cao hơn bên ngoài rất nhiều, làm tan tuyết đọng ở những nơi hẻo lánh trong đình viện. Tuy nhiên, lúc này Tô Lăng, sự chú ý lại đều tập trung vào tay trái của chính hắn. Chỉ thấy trong tay trái của hắn, một mảnh vỡ nhỏ bằng móng tay, trong suốt lấp lánh, tỏa ra dư vị thần bí, đang nhẹ nhàng trôi nổi. 5 mảnh trụ quang mảnh vỡ mới hợp thành một khối như thế này, gánh nặng đường xa. Đây chính là thành quả mà Tô Lăng thu hoạch được ở Ngu Quốc trong một mùa đông. Dưới danh nghĩa trấn an, trong hoạt động cùng nhau sưởi ấm quy mô lớn, hắn đã để các bang chúng Nha Bang tiếp xúc với 4 trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm ở Ngu Quốc và thuận lợi lấy được chúng. Đến đây, mọi việc ở Ngu Quốc coi như đã xử lý xong. Tu vi cũng đã thu, trụ quang mảnh vỡ đã biết trong phạm vi Ngu Quốc cũng đã thu thập đủ, tiếp theo nên đến các quốc gia khác để thu hoạch. Nghĩ đến đây, Tô Lăng lại vô thức liếc nhìn thuộc tính hiện tại của mình. Một mùa đông trôi qua, Tô Lăng đã tu luyện năng lượng thuộc tính của trung đan điền ở ngực đến mức còn nhiều hơn cả hạ đan điền. Tất cả đều là nhờ hỏa thuộc tính chân nguyên luyện ra từ Thái Hạo chân quyết, là một trong những chân nguyên ngũ hành chủ lưu, hơn nữa, hỏa thuộc tính chân nguyên vẫn là chân nguyên được hoan nghênh nhất. Bởi vì cho dù là luyện khí hay luyện đan, đều cần dùng đến hỏa thuộc tính chân nguyên. Mặc dù có những chân nguyên thuộc tính khác, mở ra các phương pháp luyện đan, luyện khí khác, ví dụ như thủy đan luyện dược của thủy thuộc tính, kim duệ mài khí của kim thuộc tính, vân vân. Nhưng phương pháp luyện khí luyện đan chủ lưu nhất vẫn lấy hỏa thuộc tính làm nền tảng. Bởi vậy, phần tu vi mà Tô Lăng thu lại từ các bang chúng Nha Bang, có 1/4 là hỏa thuộc tính chân nguyên. Điều này cũng khiến cho tu vi trung đan điền của hắn một lần nữa vượt qua hạ đan điền. Tuy nhiên, mặc dù hắn hiện tại nhìn qua năng lượng thuộc tính đã vượt qua mốc 999.99, nhưng kỳ thật chỉ là lừa mình dối người, về bản chất vẫn không có. Chỉ khi phát sinh biến đổi về lượng mới được coi là thực sự đột phá, không phải, cho dù Tô Lăng sau này lại tu luyện thượng đan điền ở mi tâm, đem năng lượng thuộc tính của công pháp tu luyện ở thượng đan điền chồng chất đến 999.99, năng lượng của 3 khu đan điền thượng, trung, hạ đến gần vô hạn 3000, nhưng về bản chất cũng chỉ là có thêm 2 thanh mana 999.99 mà thôi. Về điểm này, Tô Lăng nhận thức vẫn vô cùng rõ ràng. Tiền bối, có chút việc cầu kiến. Ngoài đình viện, đột nhiên vang lên giọng nói của Phương Duyên. Tô Lăng nắm tay trái lại, thu hồi trụ quang khối do 5 mảnh trụ quang mảnh vỡ hợp thành, rồi bình thản nói, vào đi. Cảm ơn tiền bối. Rất nhanh, Phương Duyên sau khi nói cảm ơn, đã đi vào trong đình viện, vẻ mặt nhẹ nhõm nói, tiền bối, tiểu nhân xin báo cáo với người hiệu quả của kế sách trấn an mà người đã đưa ra trong mùa đông này, dưới quyết sách anh minh của tiền bối. Phương tiểu tử. Ngay khi Phương Duyên chuẩn bị thao thao bất tuyệt nói tiếp, Tô Lăng lại dùng giọng nói dửng dưng ngắt lời hắn. Phương Duyên hơi giật mình, rồi hơi khom người, hỏi, tiền bối có chuyện gì phân phó? Lão phu sắp phải rời đi. Tô Lăng đi thẳng vào vấn đề nói. Phương Duyên hơi trầm mặc một lát, nói, tiền bối đã muốn rời đi rồi sao, không biết khi nào tiền bối sẽ trở lại. Kỳ thực, đối với việc Tô Lăng rời đi, Phương Duyên không hề không nỡ. Dù sao, Tô Lăng trong 10 năm qua đều du lịch ở 9 nước khác ở Tây Hoang, mới trở về được một mùa đông. Mà nửa năm chung sống trước đó của hai người cũng đầy dẫy sự lừa dối lẫn nhau, không thể nói là có bao nhiêu tình cảm. Nhưng đạo lý đối nhân xử thế là vậy, diễn vẫn phải diễn một chút. Tô Lăng tự nhiên cũng biết Phương Duyên đang diễn, nhưng sau này vẫn còn cần dùng đến đối phương, cho nên hắn cũng không ngại diễn cùng đối phương một chút. Lão phu từ trước đến nay không có nơi ở cố định, hữu duyên ắt sẽ gặp lại. Nói xong câu nói vô cùng thoải mái này, Tô Lăng không chỉ hoãn một lát, trực tiếp bay lên không trung, nhẹ nhàng rời đi. Phương Duyên cứ như vậy nhìn chăm chú vào hướng Tô Lăng rời đi, rất lâu sau mới thu hồi ánh mắt. Mấy ngày sau, Tô Lăng đã đến Lương Quốc. Đây là trạm thứ 2 của hắn khi tiến vào thế giới tiên hiệp này. Nơi tiếp theo mà hắn chuẩn bị thu hoạch chính là nơi này. Cũng chính là lúc Tô Lăng đến Lương Quốc, giống như cách thu hoạch ở Ngu Quốc, bắt đầu tiến hành thu hoạch đối với Nha Bang ở Lương Quốc. Thái Hạo Tông, Hạo Dương Điện. Vị trưởng giáo Thái Hạo Tông, mặc đạo bào màu vàng, thân hình cao lớn uy nghiêm, đang nhắm mắt tìm hiểu đạo pháp, trong đầu đột nhiên nhận được truyền âm của Thái thượng trưởng lão Vân Hạo Thiên. Vân Minh, cơ hội thành đạo đã đến, ngươi hãy chuẩn bị sẵn sàng. Ân. Vân Minh, trưởng giáo Thái Hạo Tông, mở mắt ra, lộ vẻ nghi hoặc, truyền âm trả lời, sư phụ, cớ gì nói ra lời ấy, đồ nhi không có cảm ứng đặc biệt gì. Cơ hội thành đạo huyền diệu không thể nói rõ, nếu không sẽ nảy sinh chấp niệm, khó mà thành công, ngươi chỉ cần dụng tâm chuẩn bị là được, đợi đến khi thời cơ chín muồi, vi sư sẽ giúp ngươi một tay. Vân Hạo Thiên lại truyền âm đến. Vân Minh, vị trưởng giáo Thái Hạo Tông này, nghe xong, vẻ mặt như có điều suy nghĩ. Một lát sau, hắn lại hỏi, sư phụ, đồ nhi phải chuẩn bị như thế nào? Ngươi chỉ cần giữ trạng thái tốt nhất, sau đó tĩnh quan động tĩnh của Nha Bang là được. Vân Hạo Thiên truyền âm trả lời. Nhận được truyền âm này, Vân Minh không khỏi rất nghi hoặc, truyền âm hỏi, Nha Bang, đồ nhi thành đạo cơ hội ở Nha Bang. Tổ chức Nha Bang này, ở Ngu Quốc đã có 10 năm lịch sử. Bởi vì phía sau đối phương có một vị nguyên anh tọa chấn, lại thêm hình thức tồn tại của đối phương không xâm phạm lợi ích của Thái Hạo Tông, cho nên bọn họ đã lựa chọn làm ngơ, tùy ý nó phát triển. Nhưng Vân Minh không ngờ rằng, cơ hội thành đạo của hắn lại ở Nha Bang. Chẳng lẽ đây cũng là số mệnh,
đều có định số. Đang lúc Vân Minh trong lòng nảy sinh ý nghĩ này, truyền âm của Vân Hạo Thiên lại vang lên trong đầu. Không, không phải cơ hội thành đạo của ngươi, mà là cơ hội thành đạo của tất cả kim đan. Vân Hạo Thiên truyền âm nói, đại đạo độc hành, cơ hội thành đạo là từ trên trời rơi xuống, một lần chỉ có một phần, phải tranh, phải đoạt. Vi sư có thể giúp ngươi, chính là ra tay ngăn cản những can thiệp có thể đến từ các nguyên anh khác, còn lại vẫn phải dựa vào chính ngươi. Ân, nghe được lời này, Vân Minh trong lòng không khỏi căng thẳng, truyền âm hỏi, sư phụ, sẽ có các nguyên anh khác nhúng tay sao? Bình thường mà nói sẽ không, nguyên anh dám ra tay với kim đan đã là lấy lớn bắt nạt nhỏ, huống chi việc liên quan đến cơ hội thành đạo, nhiễm nhân quả quá lớn. Trừ khi là những nguyên anh đã hết hy vọng tiến thêm một bước, thọ nguyên sắp cạn mới không quan tâm đến những điều này mà nhúng tay vào việc này. Vân Hạo Thiên truyền âm giải đáp, bất quá ngươi có thể yên tâm, nếu thực sự có nguyên anh nhúng tay vào việc này, vi sư sẽ vì ngươi hộ đạo. Cơ hội thành đạo là từ trên trời rơi xuống, một lần chỉ có một phần, việc tất cả kim đan trên thế gian tranh đoạt đã là khốc liệt, nếu nguyên anh lại nhúng tay vào thì còn ra thể thống gì? Đương nhiên, phàm là còn có một chút cơ hội thăng cấp hóa thần, các nguyên anh sẽ không làm loại chuyện này. Nguyên nhân trong đó liên quan rất rộng, hắn cũng là những năm gần đây mới có lĩnh ngộ, hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra. Nhưng cũng không loại trừ những nguyên anh đã hết hy vọng thăng cấp, thọ nguyên sắp cạn, muốn giúp hậu bối một tay. Thời điểm đó chính là lúc những người làm sư phụ như bọn họ ra tay. Về phần những kim đan không có nguyên anh sư phụ làm người hộ đạo thì sao? Vậy thì tự sinh tự diệt. Vân Hạo Thiên kỳ thực trong lòng mơ hồ có một suy đoán. Đó chính là Hàn Tùng, vị nguyên anh này rất có khả năng là một nguyên anh đã hết hy vọng thăng cấp, thọ nguyên sắp cạn, muốn giúp hậu bối kim đan đệ tử một phen. Trong 10 năm nay, đối phương sáng lập Nha Bang, phát triển mạnh mẽ ở Ngũ Quốc, gần đây lại có động thái lớn. Đầu tiên là dùng thủ đoạn lôi đình quét sạch nội bộ Nha Bang, sau đó lại rộng lòng làm việc thiện, đưa ra kế sách trấn an. Thấy thế nào cũng giống như đang trải đường cho hậu bối. Thái Hạo Tông bên này mặc dù lựa chọn làm ngơ, không hề để ý, nhưng đối với mọi động thái của Nha Bang vẫn vô cùng rõ ràng. Nhất là Vân Hạo Thiên, vị đại tu nguyên anh này, thủ đoạn căn bản không phải là những tu sĩ không phải cảnh giới nguyên anh có thể đo lường được. Có thể nói, rất nhiều chuyện trong phạm vi Ngũ Quốc đều nằm trong tầm quan sát của hắn. Đương nhiên, ngày thường hắn không như vậy, tất cả là vì Hàn Tùng, vị nguyên anh này, sau khi rời đi 10 năm, lại một lần nữa trở về. Bởi vậy, những hành động của Nha Bang trong mùa đông này, hay nói cách khác, những hành động của Hàn Tùng sau khi trở lại Ngũ Quốc, hắn vẫn luôn bí mật quan sát. Cũng chính vì vậy, hắn đã phát hiện ra những điều mà người khác không phát hiện ra. Đó chính là, đối phương để Nha Bang thi hành việc thiện, khiến cho đối phương ngoài ý muốn thu được 4 trụ quang mảnh vỡ. Điều này thực sự khiến Vân Hạo Thiên hơi kinh ngạc. Đồng thời, cũng là căn cứ để Vân Hạo Thiên phán đoán đối phương rất có thể là nguyên anh đã hết hy vọng thăng cấp, thọ nguyên sắp cạn. Nguyên anh muốn hóa thần, phải ít dính nhân quả. Mà trụ quang mảnh vỡ, loại vật phẩm liên quan đến cơ hội thành đạo này, lại càng là nhân quả nặng nề. Đây cũng là lý do tại sao các đại tu nguyên anh đã thăng cấp biết rõ trụ quang mảnh vỡ thần thông phi phàm, nhưng lại không muốn đụng vào. Khi bản thân đã có biến số, lại đi nhiễm quá nhiều nhân quả, thực sự là không cần thiết. Nhưng Hàn Tùng này lại không tiếc đi nhiễm nhân quả nặng nề như vậy, hành động lấy trụ quang mảnh vỡ như vậy không khác gì tự mình gia tăng độ khó cho con đường thăng cấp của bản thân. Đối với điều này, Vân Hạo Thiên tự nhiên không thể nói gì hơn, dù sao đây là lựa chọn của người khác. Hắn có thể làm chính là nhắc nhở đồ nhi của mình, sau đó chuẩn bị sẵn sàng để ra tay ngăn cản đối phương mà thôi. Đa tạ sư phụ. Nghe được Vân Hạo Thiên truyền âm sẽ vì mình hộ đạo, Vân Minh có thể cảm nhận được trong đó có lẽ sẽ phát sinh một số chuyện, nhưng đã là sư phụ của mình không nói, hắn cũng không truy hỏi, chỉ truyền một đạo bái tạ chi niệm. Lương Quốc, Tinh Nguyệt Thành, Nha Lâu. Một chiếc xe ngựa chạy chậm rãi đến, dừng ở cửa ra vào. Sau đó, rèm xe được vén lên, Tô Lăng từ trong xe ngựa bước xuống. Đồng thời, hắn cũng giống như ở Ngũ Quốc, đầu tiên là truyền âm cho người trong Nha Lâu, quân cờ mà hắn đã bố trí khi du lịch Lương Quốc năm đó, bây giờ đã là bang chủ Nha Bang ở Lương Quốc. Đi đi đi, đây là cửa ra vào Nha Bang của ta, xe ngựa từ bên ngoài đến không được phép đậu ở đây. Ở cửa Nha Lâu, một tên hộ vệ đeo đao quát tháo, giống như ở Ngũ Quốc. Tô Lăng cũng giống như ở Ngũ Quốc, bình thản nhìn đối phương một cái, trực tiếp khiến người này hôn mê bất tỉnh. Sau đó, những hộ vệ bên cạnh nhìn thấy, vẫn vô thức muốn rút đao, nhưng vẫn bị Tô Lăng nhìn choáng váng. Lập tức, các hộ vệ ở cửa Nha Lâu nhao nhao rút đao, như lâm đại địch, nhưng không dám hành động thiếu suy nghĩ. Mà Tô Lăng cũng không nhúc nhích, chờ đợi quân cờ mà mình đã bố trí đi ra. Trong quá trình chờ đợi, hắn suy nghĩ, không biết lão quái kia của Thái Hạo Tông, sau khi biết tin ta lấy được trụ quang mảnh vỡ, sẽ có động thái gì. Việc thu hoạch được trụ quang mảnh vỡ từ tay người phàm là không thể ngăn chặn được. Trong 10 năm du lịch này, Tô Lăng luôn biết, các đại tu nguyên anh của các tông môn đứng sau 10 nước Tây Hoang, kỳ thực vẫn luôn âm thầm theo dõi mọi động thái của hắn. Đây kỳ thực cũng là lẽ thường tình. Nếu đổi lại là hắn, một mối uy hiếp tiềm ẩn hoạt động dưới mí mắt hắn trong thời gian dài, hắn tự nhiên cũng sẽ luôn theo dõi. Bởi vậy, những động thái quét sạch Nha Bang của hắn ở Ngũ Quốc, còn có việc làm thiện rộng rãi,
chắc chắn đều sẽ lọt vào mắt Vân Hạo Thiên, vị đại tu Nguyên Anh này. Mà dưới sự theo dõi như vậy, nếu hắn giết người diệt khẩu thì cũng tương đương với việc nói thẳng cho đối phương biết người bị diệt khẩu có vấn đề. Nhưng nếu không làm gì, hoặc là nghiêm phòng tử thủ, thì tin tức sớm muộn gì cũng sẽ lộ ra. Dựa vào điều này, Tô Lăng dứt khoát lựa chọn lợi dụng việc này để đánh lừa đối phương. Đồng thời, như vậy cũng có thể công khai tin tức có nhiều trụ quang mảnh vỡ trong tay hắn, coi như là một công đôi việc. Bởi vì truyền âm giao lưu thuộc về giao lưu trên ý thức, Tô Lăng không thể biết được quá trình giao lưu, cũng không thể thông qua năng lực bản thân toàn chi để quan sát hành vi của Vân Hạo Thiên sau khi biết được tin tức này. Từ hành vi nhìn lại, đối phương vẫn đang tiềm tu trong Thái Hạo Tông. Nhưng đối phương sau khi biết tin tức này, chắc chắn sẽ có chút suy nghĩ. Tô Lăng chỉ cần quan sát động thái của đệ tử của đối phương, trưởng giáo đương thời của Thái Hạo Tông, là có thể phán đoán được. Cũng chính là lúc Tô Lăng nghĩ đến những điều này, trong nha lâu, một bóng người vô cùng lo lắng đang nhanh chóng bước ra ngoài. Nửa năm sau, một bóng người từ trong nha lâu ở Tinh Nguyệt Thành bay lên trời, bay về phía xa. Trong nha lâu, bang chủ đương thời của nha bang ở Lương Quốc đứng trong đình viện, cung kính nói, cung tiễn tiền bối. Sau khi nói xong, toàn bộ người hắn cũng thở phào nhẹ nhõm, vẻ mặt trở nên thoải mái hơn. Trên bầu trời, Tô Lăng đang sử dụng phi độn thuật, hướng về phía La Quốc, quốc gia tiếp theo trong số 10 nước Tây Hoang. Khác với việc trực tiếp dùng nhục thân phi hành, phi độn thuật dù tốc độ có nhanh đến đâu, cũng không tạo ra âm thanh ma sát khi phá vỡ không khí. Trong nửa năm ở Lương Quốc, Tô Lăng đã làm theo những gì đã thực hiện ở Ngu Quốc. Đầu tiên, hắn sử dụng quân cờ bang chủ làm công cụ, quét sạch nha bang ở Lương Quốc một lượt, lấy đi không ít tu vi nhiều năm của các bang chúng. Sau đó, lại lấy danh nghĩa trấn an, để nha bang ở Lương Quốc can thiệp vào cuộc sống của người phàm, tình cờ phát hiện những trụ quang mảnh vỡ rơi vào tay người phàm ở Lương Quốc. Mặc dù mùa đông đã qua, nhưng những việc như sưởi ấm có thể dễ dàng tìm lý do để thực hiện, không nhất thiết phải vào mùa đông. Chỉ có điều, việc để nha bang phổ biến kế sách trấn an của hắn trên toàn quốc cần có thời gian. Đây cũng là lý do hắn ở lại Lương Quốc nửa năm. Trong nửa năm này, hắn lại tích lũy thêm hơn 300 điểm thuộc tính năng lượng cho chân nguyên phong thuộc tính ở Hạ Đan Điền. Hiện tại đã vượt qua mốc 700, ở quốc gia tiếp theo chắc hẳn có thể đạt đến cực hạn 999.99. Về phần chân nguyên hỏa thuộc tính ở Trung Đan Điền, càng phát sau mà đến trước, đạt đến cực hạn 999.99. Mà khi hắn thu hoạch hoàn tất, thời gian mới trôi qua chưa đầy 1 tháng. Thời gian sau đó, Tô Lăng đều dành để chờ đợi nha bang phổ biến kế sách trấn an của hắn trên toàn quốc, để có thể can thiệp vào cuộc sống của người phàm. Tuy nhiên, trong thời gian chờ đợi, Tô Lăng cũng không nhàn rỗi. Trong khoảng thời gian này, hắn đã bắt đầu tu luyện Thượng Đan Điền ở mi tâm. Về công pháp cho Thượng Đan Điền, Tô Lăng đã sớm có ý định, lựa chọn là lôi thuộc tính, còn hiếm có hơn cả phong thuộc tính. Gió trợ thế lửa, lửa mượn uy phong. Trên cơ sở này, lại kết hợp với lôi thuộc tính chí cương chí dương, khi bộc phát có thể nói là đạt đến cực hạn. Với thân thể có 3 loại thuộc tính đạt tới cực hạn 999.99 của thế giới một chiều, Tô Lăng khi bước chân vào thế giới này đã có được gần như bất tử chi thân. Bởi vậy, hắn không cần phải giống như tu sĩ ở thế giới này, cân nhắc vấn đề phòng ngự của nhục thân. Hắn trong lựa chọn thuộc tính năng lượng, chỉ cần tập trung vào công kích là được. Mà 3 loại chân nguyên phong, hỏa, lôi là thích hợp nhất. Đương nhiên, thực ra không chỉ có 3 loại chân nguyên này am hiểu công kích, giống như kim thuộc tính, băng thuộc tính, còn có ám thuộc tính kỳ thực cũng đều am hiểu công kích. Nhưng sau khi cân nhắc đến ngũ hành tương sinh tương khắc, Tô Lăng đã không chọn kim, băng, ám. Trung đan điền của hắn đã lựa chọn tu luyện hỏa thuộc tính chân nguyên, mà hỏa khắc kim, với thủy thuộc tính càng là phân cực rõ rệt. Về phần ám thuộc tính thì đặc tính thôn phệ của nó hơi ảnh hưởng đến sự bùng nổ của hỏa thuộc tính. Sau khi cân nhắc tổng hợp, Tô Lăng mới lựa chọn lôi thuộc tính. Lúc này, giao diện thuộc tính một chiều của Tô Lăng đã biến thành như sau. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3790.97, tinh thần 3790.97, năng lượng 1797.97, gió 712, 33, lửa 999.99, lôi 85, 65. Hạ đan điền công pháp, Thái thượng thanh huyền công, tầng thứ 9. Trung đan điền công pháp, Thái hạo chân quyết, tầng thứ 9. Thượng đan điền công pháp, Thần tiêu lôi pháp, tầng thứ 6. Tu vi, kim đan hậu kỳ. Linh căn tu tiên thích hợp tu luyện công pháp lôi thuộc tính, so với phong thuộc tính càng thêm hiếm có. Tô Lăng thu hoạch được tu vi của các bang chúng nha bang ở Ngu Quốc và Lương Quốc, mới chỉ có thể tích lũy năng lượng thuộc tính của lôi thuộc tính chân nguyên đến 85.6 năm, bởi vậy có thể thấy được sự hiếm có của lôi thuộc tính chân nguyên. Ước chừng, cho dù Tô Lăng có thu hoạch toàn bộ nha bang ở 10 nước Tây Hoang, e rằng cũng không thể tích lũy năng lượng thuộc tính của lôi thuộc tính chân nguyên đến 999.99. Nhưng hắn cũng không lo lắng, nha bang ở 10 nước Tây Hoang không thể tích lũy đủ, không phải còn có các tông môn bên ngoài nha bang sao? Thực sự không được, ngoài 10 nước Tây Hoang, còn có Đông Vực, Bắc Mạc, Nam Hải, ba nơi này chắc chắn cũng có tu sĩ tu luyện công pháp lôi thuộc tính. Hiện tại mới trôi qua khoảng 10 năm, Tô Lăng vẫn còn rất nhiều thời gian. Ngoài việc tu luyện Thượng Đan Điền,
Tô Lăng còn nghiên cứu pháp thuật thần thông, dù sao chỉ với 65 lôi thuộc tính chân nguyên, căn bản không tốn bao nhiêu thời gian. Thời gian còn lại, Tô Lăng đều dùng để nghiên cứu tu luyện pháp thuật thần thông. Với chỉ số trí lực và tinh thần cao tới hơn 3.700, đối với những pháp thuật thần thông chỉ cần khả năng khống chế, như kiếm thuật thần thông luyện kiếm thành tia, Tô Lăng căn bản là vừa học đã hiểu. Chỉ có những pháp thuật thần thông cần dựa vào ngộ tính và ngoại vật phụ trợ, Tô Lăng mới không thể tu luyện được. Hiện tại Tô Lăng đã có thể sử dụng thêm các thần thông phong hệ và hỏa hệ, giống như phi độn thuật lưu quang độn pháp mà hắn đang thi triển chính là một trong số đó. Chỉ thấy trong lúc phi hành, xung quanh Tô Lăng có ánh sáng lưu quang màu xanh chuyển động, khi bay nhanh, chính là tầng ánh sáng lưu quang màu xanh này đã giúp hắn phá vỡ không khí mà không phát ra tiếng ma sát. Trong khi phi hành, Tô Lăng được bao bọc trong ánh sáng lưu quang màu xanh, ngắm nghía một mảnh tinh thể trong suốt lấp lánh cỡ móng tay cái trên tay. Trong nửa năm ở Lương Quốc, hắn lại thu thập được 5 mảnh trụ quang mảnh vỡ. Bây giờ hắn trong tay đã có 10 trụ quang mảnh vỡ và đã được hắn dung hợp lại với nhau. Trụ quang mảnh vỡ sau khi dung hợp cũng có được thuộc tính hoàn toàn khác biệt so với trước đó. Trụ quang mảnh vỡ duy khí ẩn chứa lực thời gian, mảnh vỡ này có khả năng điều chỉnh gia tốc thời gian từ gấp đôi đến gấp 10 lần. Đây là thông tin về công năng của trụ quang mảnh vỡ sau khi dung hợp 10 mảnh trụ quang mảnh vỡ mà Tô Lăng có được, hiển thị trong tầm mắt hắn. Đúng vậy, 10 trụ quang mảnh vỡ mà Tô Lăng thu thập được đều chỉ có công năng gia tốc thời gian, hơn nữa do mảnh vỡ nhỏ bé, đều là gia tốc thời gian cục bộ. Dùng để gia tốc tu luyện hoặc gia tốc tự lành thì vẫn được. Nhưng đối với Tô Lăng không cần tự mình tu luyện và có bất tử chi thân, chức năng này không có tác dụng lớn. Đương nhiên, Tô Lăng cũng không trông cậy vào việc sử dụng những công năng này để làm gì. Sau khi thưởng thức trụ quang mảnh vỡ đã dung hợp một lúc, Tô Lăng liền thu lại, chuẩn bị tăng tốc độn thuật, nhanh chóng đến La Quốc. Nhưng đột nhiên, hắn cau mày, trong cảm ứng ý thức của hắn, phía trước đường bay của hắn xuất hiện một bóng người chặn đường. Cũng chính là lúc hắn phát giác được, một đạo thần niệm cũng truyền tới. Đạo hữu xin dừng bước. Lương đạo hữu không tiếc thần niệm đoạt xá người khác để ngăn cản tại hạ, đây là ý gì? Trong nháy mắt khi nhận được truyền âm, năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng liền xuất hiện phản hồi tương ứng. Người tới chính là đại tu Nguyên Anh của Thiên Nguyên môn, Lương Nguyên, thế lực đứng sau Lương Quốc. Chỉ có điều, đối phương không phải là chân thân giáng lâm, mà là dùng thần niệm đoạt xá một tu sĩ để cản trở hắn. Cảnh giới kim đan, ý thức dung nhập vào chân nguyên, cả hai cùng nhau trưởng thành, cuối cùng đạt đến cảnh giới Nguyên Anh, ý thức cũng lột xác thành thần thức. Cũng bởi vậy, thuật thôi miên của Tô Lăng không có hiệu quả đối với đại tu ở cảnh giới Nguyên Anh, mà thần thức của đại tu Nguyên Anh cũng có được năng lực gần giống với ý thức mạnh mẽ của hắn, thậm chí còn huyền diệu hơn một chút, ví dụ như việc đoạt xá người khác trước mắt chính là năng lực huyền diệu mà Tô Lăng không có. Tô Lăng đối với việc bị chặn đường lần này không nhận được phản hồi, nói cách khác, bóng dáng đang chặn đường đi của hắn trước mắt, không nhận ra hắn. Nhưng khi nhận được câu đạo hữu xin dừng bước truyền âm, năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng liền xuất hiện phản hồi tương ứng. Người trước mắt này chỉ là một tu sĩ bình thường đang bế quan tu luyện gần đó, trong nửa năm Tô Lăng ở Lương Quốc, đối phương đều đang bế quan, không hề hay biết chuyện gì xảy ra bên ngoài. Cho nên, tuy Tô Lăng biết Lương Nguyên, vị đại tu Nguyên Anh này đã đoạt xá một tu sĩ, nhưng do người bị đoạt xá này không có liên quan nhân quả với hắn, cho nên khi đối phương chặn đường, hắn mới không sớm biết trước được. Mãi cho đến khi tiếp nhận được truyền âm của Lương Nguyên, Tô Lăng mới nhận ra đối phương, đồng thời phát ra câu hỏi. Sau khi tiếp nhận được câu hỏi truyền âm của hắn, Lương Nguyên đối diện cười truyền âm nói, đạo hữu chớ hiểu lầm, tại hạ chỉ là có một chuyện hiếu kỳ, muốn mời đạo hữu giải thích mà thôi. Có đúng không? Tô Lăng nheo mắt lại, truyền âm nói, không biết là chuyện gì khiến đạo hữu hoang mang như vậy. Sau khi biết được đối phương là Lương Nguyên, vị đại tu Nguyên Anh của Thiên Nguyên môn, Tô Lăng cũng không bất ngờ. Những động thái của hắn trong nửa năm ở Lương Quốc, giống như ở Ngu Quốc, đều làm đến mức gần như ai ai cũng biết. Tất cả những điều này, Thiên Nguyên môn tuy cũng không hề để ý, nhưng cũng đều nhìn thấy. Mà tính cách giữa người với người là khác nhau. Tính tình của Lương Nguyên, vị Nguyên Anh này, không giống Vân Hạo Thiên. Điểm này, Tô Lăng có thể nhìn ra từ những hành vi trong thông tin về cuộc đời của đối phương. Vân Hạo Thiên tương đối có lòng dạ, còn vị Lương Nguyên này thì lại đa nghi, có chút thiếu cảm giác an toàn, hay nói cách khác là có chút chứng hoang tưởng bị hại nhẹ. Trước kia, khi Tô Lăng dùng một đạo ý thức bao trùm sơn môn của Thiên Nguyên môn, đối phương liền lập tức cảnh giác hỏi thăm hắn có ý gì. Lần này, những động thái của Tô Lăng trong nửa năm ở Lương Quốc lớn như vậy, đối phương không chừng cho rằng Tô Lăng muốn làm gì. Đương nhiên, cũng chính vì tính cách này, đối phương mới có thể đi đến được vị trí như hiện tại. Đạo hữu gần đây ở Lương Quốc động tĩnh có chút lớn, hơn nữa còn thu thập vật phẩm như trụ quang mảnh vỡ, chẳng lẽ lại muốn bỏ qua con đường thăng tiến của bản thân, trợ lực hậu bối đệ tử thành đạo. Lương Nguyên truyền âm lần nữa truyền đến, có thể nói là vô cùng trực tiếp. Chuyện này không phải rất rõ ràng sao? Tô Lăng ngoài mặt bình thản truyền âm trả lời, nhưng kỳ thực trong lòng hắn không khỏi khẽ động. Trong câu hỏi của đối phương dường như ẩn chứa thông tin về việc cảnh giới Nguyên Anh không động vào trụ quang mảnh vỡ. Đáng tiếc, tuy ý thức của hắn đã đột phá cực hạn của thế giới một chiều, nhưng đối với nhận thức về thế giới 2D vẫn chưa đủ, không thể phân tích ra nguyên nhân trong đó. Bất quá, đã đối phương nói như vậy,
Vậy hắn thuận theo trả lời là được, nói không chừng còn có thể moi ra một chút thông tin cũng không biết chừng.